이제는 초막절이 돼서 예수님이 유대로 이동하실 예정입니다. Và bây giờ là đến cái khoảng thời gian là lễ lều tạm và Chúa Giêsu đang có kế hoạch chuẩn bị là đi về Jerusalem. 사실 우리는요 예수 믿잖아요. 근데 예수 믿으면서 제일 모르는 주제 중에 하나가 예수인 것 같아요. Mình hay nói là mình là người tin Chúa Giêsu đúng không ạ? Nhưng mà một trong những cái chủ đề mà mình không hiểu nhất, mình ít nhận thức được nhất đó chính là Chúa Giêsu. 자, 이제 예수님의 일생 중에 가장 중요한 터닝 포인트의 시점에 와 계십니다. Bây giờ thì cái gọi là cái bước ngoặt lớn nhất ở trong đời sống của chức vụ của Chúa Giêsu đã gần đến. 그게 바로 예루살렘 가시는 거예요. Đó chính là cái việc mà Chúa đi xuống Jerusalem. 예수님의 생애 중에 6개월 남겨놓은 시점이죠. Là khoảng thời gian mà chỉ còn 6 tháng nữa là Chúa Giêsu lên thập tự giá. 우리의 인생도 생각해서 우리 6개월 있다가 죽는다고 생각해봅시다. Chúng ta cùng thử suy nghĩ coi bây giờ mình còn sống được 6 tháng nữa nè. 네, 우리의 삶이 6개월밖에 안 남았다고 생각하면 할 일이 꽤 많을 거예요. Nếu như mà mình nghĩ là mình còn 6 tháng rồi để sống thôi thì mình sẽ có rất là nhiều việc phải làm, đúng không ạ? 네, 예수님도 지금 당신의 삶을 하나하나 정리해 가고 계십니다. Chúa Giêsu cũng vậy, Ngài chuẩn bị là phải sắp xếp lại hết tất cả mọi thứ chức vụ của Ngài. 그래서 이 무렵부터 등장하는 성경의 용어가 있어요. 용어. Thì từ lúc này có một cái thuật ngữ của Kinh Thánh. 뭐냐? 예루살렘 향하여 가실새, 예루살렘에 올라가는 길에, 예루살렘 가는 도중에 이런 거. Dạ, có nghĩa là cái câu đó là đường về Jerusalem, hay là cái là không chỉ nói về con đường mà nói về cái 6 tháng này, cái quá trình mà Chúa hướng về Jerusalem để chịu thương khó này. 이 말들은 그냥 예루살렘 가나 보다 이렇게 생각하시면 안 되는 거예요. Mọi người không có được nghĩ đơn giản là thì Chúa về Jerusalem, không có đơn giản như vậy nha. 뭐냐? 죽음을 향해서 한 걸음 한 걸음 가시는구나 이렇게 생각하시면서 보셔야 됩니다. Mà mọi người phải nhìn thấy được là từng bước mà Chúa hướng về Jerusalem năm 6 tháng cuối cùng này á, là từng bước Chúa chuẩn bị cho cái chết của mình, cái sự chết của mình. 자, 그럼 여러분 요한복음 7장을 우리가 보겠습니다. Vậy chúng ta cùng xem Giăng đoạn 7, Tin lành Giăng đoạn 7, ở Kinh Thánh đây Tin lành Giăng đoạn 7 ạ. 네, 여러분 요한복음은 전부 21장까지 있습니다. Giăng có đến đoạn 21, sách Tin lành Giăng của đến đoạn 21. 그때 예수님의 생애는 이제 6개월밖에 안 남은 거죠. Nhưng mà mình thấy là đến đoạn 7 rồi mà Chúa Giêsu còn có 6 tháng nữa thôi là lên thập tự giá. 그랬는데 요한복음 7장에 보니까 이제 6개월밖에 안 남았는데 초막절이 온 거예요. Thì mình sẽ thấy ở trong Giăng đoạn 7 hay bắt đầu của Giăng đoạn 7 là lúc này là lễ lều tạm. 그러면 이 6개월 동안의 일이 엄청나게 많은 분량을 차지하고 있다라는 걸 알 수 있어요. Thì mọi người hiểu là trong Kinh Thánh của mình, đặc biệt là sách Tin lành Giăng á, 6 tháng cuối cùng trong cuộc đời của Chúa Giêsu là chiếm một cái phần nội dung rất là lớn. 자, 7장 1절 한번 봅시다. Mình cùng xem Giăng đoạn 7 câu 1. 예수님이 갈릴리 지방에만 계셨다. Lúc này là Chúa Giêsu vẫn còn ở Galilee nha. 유대 지방에는 안 다니셨는데 유대인들이 죽이려고 했었다라는 배경이 설명이 있습니다. Đây là bối cảnh của đoạn 7 ha. Ngài không muốn đi trong xứ Jude bởi vì dân Juda vẫn tìm phương giết Ngài. 이게 무슨 말이냐? 두 번째 유월절을 여러분이 연결하셔야 된다는 거예요. Và cái này thì mình liên kết với cái lễ vượt qua thứ hai. 유대 지방에서 있었던 마지막 사건이 베데스다 연못 사건이었어요. Sự kiện cuối cùng mà Chúa Giêsu Ngài làm ở tại xứ Jude tại Jerusalem đó là sự kiện chữa lành cho người bệnh ở ao Bethesda. 그 사건을 뒤로하고 예수님은 오랜 세월 갈릴리에만 계셨던 거죠. Từ sau sự kiện đó Chúa đi về Galilee là Chúa ở lại đó đến 1 năm rưỡi, mọi người nhớ không? Chúa không có đi xuống Jerusalem nữa. 그래서 예루살렘에서는 베데스다 연못 사건으로 다시 연결을 해야 되는 겁니다. Cho nên đến giai đoạn này khi mà mọi người nhìn cái bối cảnh, mọi người vẫn phải liên hệ trở lại với sự kiện ao Bethesda, bởi vì đó là sự kiện cuối cùng của Chúa làm ở tại Jerusalem. 그걸 여러분이 생각하시면서 이 초막절을 보셔야 돼요. Mọi người phải nắm được cái cốt truyện nha, nếu không là mọi người sẽ bị nhầm đó. 자, 7장 2절 봅시다. Rồi tiếp theo đoạn 7 câu 2. 네, 초막절이 나오죠? Và ngày lễ lều tạm đúng không ạ? 네, 동생들이 막 예수님을 비웃습니다. Các anh em, tức là những người em ruột của Chúa Giêsu
Giêsu bắt đầu làm cười mỉa mai Ngài. 유명해지고 싶으면 뭐 예루살렘까지 왜 갈릴리에 계셔? 막 이러면서 예수님을 안 믿어요. Và lúc này họ cũng chưa tin Chúa nha, nên họ mỉa mai Chúa theo kiểu là ủa anh ơi, nghe nói anh nổi tiếng rồi mà sao không lên thành phố đi, ở dưới quê hoài vậy? 네. 자, 그러면서 이제 예수님과 동생들의 대화가 이어지고요. 예수님은 갈릴리에 좀 더 계십니다. 9절이에요. Thì trong câu 9 mình sẽ thấy là Chúa Giêsu tiếp tục nói chuyện với các anh các em của Ngài, nhưng mà Ngài vẫn ở lại trong xứ Galilee chứ Ngài chưa có đi xuống Jerusalem. 자, 내 때가 아니다 이러면서 예수님은 10절에 보니까 아무도 모르게 몰래 은밀하게 조용히 예루살렘 가시네요. Câu 8 thì Chúa nói là thì giờ ta chưa chọn. Câu 9 thì Ngài vẫn ở lại xứ Galilee, nhưng mà qua câu 10 thì mình thấy là Chúa im lặng. Chúa khiến cháu Chúa đi một cách bí mật Chúa về Jerusalem. 자, 그리고 이제 11절부터는 예루살렘에서의 분위기예요. Thì đến từ câu 11 trở đi là bầu không khí được mô tả là ở tại Jude, tại Jerusalem. 그래서 뭐 예수님 이번에 왔어? 뭐 안 왔어? 야, 예수님 이번에 오시면 또 무슨 일을 하실까? 막 사람들이 궁금해하고 수근수근됩니다. Người ta bắt đầu là nhắn tin cho nhau rồi lên Facebook, lên TikTok, comment các thứ rồi cái người đó là tôi lên không ta? Cái ông nổi tiếng đó, ông Giêsu đó là có lên không ta? Rồi ví dụ như ông lên Jerusalem ông làm gì ta? 네, 13절 보니까 그렇지만 유대인이 무서워가지고 대놓고 얘기하는 사람은 없어요. Nhưng mà người ta toàn là vô mấy cái nhóm kín, hội kín nói chuyện mà không dám nói công khai, tại vì nói công khai thì sợ mấy ông lãnh đạo công giáo. 그러니까 예루살렘은 예수님 때문에 아주 긴장된 분위기라는 걸 우리가 알 수 있어요. Thì mình có thể tưởng tượng ra cái bầu không khí tại Jerusalem lúc này là kiểu như mọi người đều sân si về Ngài, nhưng mà không có nói thẳng. 자, 이런 상황에서 우리는 요한복음 지금 7장 10절 그리고 11절 요 사이에 우리는 누가복음을 읽어야 돼요. Thì trong cái khoảng thời gian giữa đoạn 7 câu 10 với lại câu 11 thì mình cần phải có những cái chuyện xảy ra, và cái nội dung từ câu 10 đến câu 11 này á, là mình phải đọc Luca. 네. 자, 왜냐하면은 이 예루살렘 가는 길에 몇 가지 사건이 있었어요. 그걸 체크해 봅시다. Có nghĩa là trên cái đường mà Chúa đi từ Galilee xuống Jerusalem á, có những cái chuyện xảy ra trên đường đi mà trong văn không có viết. 그러니까 여러분은 성경에다가 요한복음 7장 10절과 11절 사이에 누가복음을 본다 이렇게 기록을 해놓으셔야 되죠. Thì ở chỗ văn đoạn 7 câu 10 đến câu 11 á, mọi người nốt vào trong Kinh Thánh trên chỗ đó ghi là Luca. 네, 누가복음 17장을 가보세요. Luca đoạn 17. Mọi người lật qua Luca đoạn 17. 누가복음 17장 11절. Câu 11. 네, 11절. Câu 11. Luca đoạn 17 câu 11. 17장 11절을 가보면 예수님이 예루살렘 가시는 길에 이렇게 나왔어요. Mọi người xem nào. Đức Chúa Giêsu đương lên thành Jerusalem, nằm trên đường đi đúng không? 네, 이게 Y좌표 이동 순간이라는 걸 여러분은 이제 아실 거예요. Mọi người phải hiểu là cái tọa độ y ha, tọa độ nơi chốn địa điểm nó là nó dịch chuyển. 네, 이렇게 예루살렘 가시는 길에 사마리아와 갈릴리 사이로 가셨다 이렇게 나왔죠. Nè, Chúa Giêsu đang ở trên đường đến Jerusalem thì Ngài đi ngang qua xứ Samari và Galilee. 네, 그럼 자 지도를 봐주세요, 여러분. Mọi người nhìn bản đồ nè. 자, 여기가 이제 갈릴리죠. Đây là Galilee. 여기는 이제 사마리아예요. Đây là Samari. 그럼 갈릴리에서 예루살렘 가고 있는 중이죠. Thì lúc này là Chúa đang trên đường đi từ Galilee đi về Jerusalem. 네, 그런데 갈릴리아와 사마리아를 가시는 길이니까 요쯤인 거예요. Thì ở đây Kinh Thánh nói là Ngài đi ngang qua xứ Galilee và xứ Samari, như vậy tức là đang ở chỗ này, cái chỗ mà 위치가 그렇죠? là vị trí đã tầm chỗ đó ha, đang trên đường đi. 지도를 보면서 성경 보니까 재밌지 않으세요? Mọi người vừa đọc Kinh Thánh vừa xem bản đồ, mọi người thấy nó dễ hiểu mà thú vị không? 네. 자, 여러분 이거 선물로 받으실 거예요. Và quyển này cho mọi người, chúng tôi sẽ tặng mọi người làm quà. 제가 구약 때 여러분들께 선물 드린다고 약속했죠. Cái hồi mà tôi dạy mọi người cái môn cử ước này là tôi có hứa là lần sau tôi đến tôi sẽ đem cho mọi người, đúng không? 이번에 이거 사오느라고 힘들었어요. 무거웠어요. lần này tôi xách qua tôi hỏi là lấy tôi đi nó nặng không chết. 그러니까 여러분이 이걸 같이 보시면서 성경을 보시면 너무 큰 도움이 될 것 같아요. Tôi nghĩ là khi mọi người đọc cái thánh, mọi người lật những cái quyển sách bản đồ này ra, mọi người để kế bên là sẽ giúp ích cho mọi người nhiều lắm. 자, 다시 성경 갑시다. Chúng ta quay trở lại với Kinh Thánh.
네. 자, 이 동네로 가시는 길에 사건이 생긴 거예요. Rồi bây giờ mình tìm hiểu cái sự kiện xảy ra trên đường Chúa đang đi từ Galilee về Jerusalem. 네, 그게 무슨 말이냐? 12절에 있는 열 문둥병자 사건입니다. Đầu tiên đó là sự kiện 10 người phun tìm đến với Chúa trong đoạn 17, Luca đoạn 17 câu 12. 네, 10명의 문둥병자 고쳐줬는데 한 명만 와서 예수님께 경배했다. 이 얘기죠. Là cái câu chuyện mà có 10 người phun tìm đến với Chúa được Chúa chữa lành, chỉ có một người quay trở lại để cảm ơn Chúa đó. 이때 예수님께 경배했던 사람이 이방인이었다. 이 얘기예요. Và trong đây có nói là cái người một cái người mà quay trở lại cảm ơn Chúa là dân ngoại chứ không phải là người Do Thái. 10명 중에서 9명은 자기 병 고친 게 더 중요한 거예요. Tức là trong 10 người đó thì chính cái người kia đó họ xem trọng cái việc mà họ được lành bệnh hơn. 그러나 이 한 명의 이방인은 나를 고쳐준 이분이 누굴까? 이게 중요한 거예요. Còn một cái người này dù là dân ngoại nhưng mà đối với người đó cái người mà chữa lành cho mình này là ai ta thì cái chuyện đó quan trọng hơn. 그래서 예수님이 그 얘기를 하시는 거였습니다. Cho nên Chúa Giêsu mới nói câu đó. 왜 나한테 감사하네? 내가 얼마나 좋은 일 했는데 이런 뜻이 아니에요. Và Chúa nói như vậy tại sao chính người kia không quay lại cảm ơn ta đó? Chúa nói như vậy không có nghĩa là tại sao ta làm ơn cho cái người mà cái người không biết ơn thì không phải Chúa ý Chúa không phải như vậy. 예수 그는 누구냐 이 관점으로 읽어야 알 수 있는 예수의 마음입니다. Mà mình phải đọc kinh thánh chỗ này với cái tấm lòng nhận biết Chúa Giêsu là ai thì mình mới hiểu được ý Chúa muốn nói là gì. 저는 그거 몰랐을 때 예수님 되게 치사했어요. 아유 그거 좀 고쳐주고 되게 생생내시네 이 생각 좀 했어요. Cái lúc mà tôi chưa hiểu, chưa có đọc kinh thánh mà cái quan điểm đúng đắn á, tôi đọc cái chỗ này tôi nghĩ Chúa Giêsu kỳ quá thì chữa lành thôi, còn bài đặt rồi thì nó quay lại cảm ơn. Bởi vậy. 그래서 저 같은 사람이 있을까봐 여러분들께 제가 이 강의를 합니다. Dạ, cho nên tôi sợ là cũng có người nghĩ như tôi, cho nên tôi có quyết định tôi học môn này, tôi đi dạy lại cho mọi người này. 자, 그 다음에 이제 이 문둥병자 사건 다음에 누가복음 9장으로 가봅시다. Rồi, xong sự kiện này chúng ta quay lại Luca là 네, đoạn 9. Luca đoạn 9. 자, 9장 51절에서 56절. Câu 51 đến câu 56. Câu 51 đến câu 56. Rồi 갑자기 9장. 네, 9장으로 봐요. 왜냐하면 누가복음에서 왔다 갔다 해요. 누가복음만 또. 누가복음만도. Tự nhiên từ đoạn 17 rồi giờ cô là 9. Nhưng mà theo thời gian là mình vẫn đang tiến tới mọi người. Dạ, nói vậy á, cứ hát Luca nó cũng vậy giật vậy đó. đi xong là lùi lại. 자, 51절 보니까 하늘로 올라가실 때가 가까워서 예루살렘 가시려고 결심하셨다. Câu 51 mọi người đọc nè. Khi gần đến kỳ Đức Chúa Giêsu được đem lên khỏi thế gian đó, tức là gần đến lúc này lên thập tự giá, Ngài quyết định đi thành Jerusalem. 이 말이 뭐냐? 초막절에 예루살렘 가시는 길에 이렇게 여러분이 생각하셔야 돼요. Cái câu này là nó trùng khớp với cái bối cảnh là Chúa đang trên đường đi về Jerusalem. 그때 뭐 하셨냐면 70명의 전도단을 미리 파견하려고 작정하신 거예요. Yeah. Lúc này là cái lúc mà Chúa đang lên kế hoạch để Chúa thành lập một cái đoàn truyền giáo 70 người. 그게 52절입니다. 사자를 앞서서 보내셨다. Câu 52, Ngài sai kẻ đem tin đi trước mình. 네, 요거가 10장 1절, 누가복음 10장 1절이랑 연결돼요. Cái câu này là nhắc lại mọi người tập trung là Luca đoạn 9 câu 52 là phải được liên kết với Luca đoạn 10 câu 1. 네, 10장 1절 먼저 가봅시다. Rồi mình xem Luca đoạn 10 câu 1 nè. 네, 72명의 제자들 뽑아가지고 당신이 가실 도시와 마을로 미리 보내셨다. Chúa chọn 70 môn đồ khác sai từng đôi đi trước Ngài đi đến các thành, các chỗ mà chính Ngài sẽ đi. 그럼 그 가실 곳이 어디냐? 여기에요, 이 베레아. Như vậy, cái chỗ mà Ngài sẽ đi là ở đâu? Chính là khu vực này, BD. 여기에 70명을 미리 보내시는 겁니다. Phía đông sông Giô-đanh ha, khu vực BD, Ngài sai 70 người trong đoàn truyền giáo đi trước. 네, 왜냐하면은 예수님의 마지막 사역지가 될 거예요. Bởi vì BD là cái khu vực cuối cùng Chúa Giêsu chưa hoạt động, thì trong cái khoảng thời gian cuối cùng này Chúa sẽ hoạt động ở BD. 그래서 70명을 미리 파견해서 준비를 시키시는 겁니다. Là Chúa sai, nhưng mà trước khi Chúa đi, Chúa sai 70 người trong đoàn truyền giáo đi trước. 그런데 9장으로 다시 가봅시다. 누가복음. Rồi, mình lại quay trở về với Luca đoạn 9. 9장 52절 보니까 사마리아로 일단 지나가셨어요. Câu 52, họ ra đi vào một làng của người Samari để sửa soạn nhà 자, cậu. 이제
이제 여기서 이제 사마리아까지 오셨는데 여기서 사마리아 사람들이 예수님을 막 푸대접하는 거예요. Rồi như vậy là Chúa Giêsu Ngài đi từ Galilee Ngài đi xuống Jerusalem mà bây giờ Ngài đi tới Samari rồi thì tại Samari lại có một người chuẩn bị chỗ để đón tiếp Ngài. 예수님을 영접하지 않았다 이렇게 나오죠. Này câu 53 nhưng người Samari không tiếp rước Ngài. 옛날에 요한복음 4장에서는 이 사람들이 이러지 않았어요. Vậy là đấy, 네, 옛날에 그러니까는 vậy nó đã là vậy là 성전 청교 사건 이후에 이제 사마리아 지나갈 때 네. 그때는 사람들이 예수님을 환영했어. mọi người nhớ là hồi xưa tức là cái lúc mà cái sự kiện Chúa dọn sạch đền thờ lần thứ nhất mọi người nhớ không? Sau khi Chúa nổi tiếng ở Jerusalem xong rồi lúc mà Chúa đi về Galilee là Chúa có đi ngang Samari thì lúc đó mình đã thấy gì ạ? Người ta đón tiếp Ngài rất là nồng hậu ha. Nhưng mà bây giờ người ta không đón Ngài nữa. 요한복음 4장에 보면 우리는 이분을 그리스도로 믿는다 이렇게까지 말합니다. Thậm chí là đến gian đoạn 4 cái chỗ mà Chúa gặp người đàn bà Samari xong rồi bà đi làm chứng lại cho cả làng của bà là lúc đó cả làng tin Chúa luôn. 그런데 지금에 와서 사람들이 지금 태도가 바뀐 거죠. Nhưng mà bây giờ khi mà Chúa từ Galilee Chúa đi ngược về Jerusalem và Chúa đi ngang qua khu vực của họ nữa thì lúc này họ thay đổi thái độ rồi. 그런데 제자들은 예수님이 왕이 될 거라고 지금 착각하면서 사마리아 사람들에게 화를 냅니다. Thì bắt đầu là những mà hồi nãy mình đang nói là các môn đồ lúc này là đang tưởng tượng là Chúa Giêsu là đi lên Jerusalem làm vua đó, cho nên họ mới tức giận họ kêu mấy người Samari này hỗn hào hỗn xược dám không tiếp đón vua hả? 그리고 야곱과 요한 이 사람을 불을 내려서 죽이고 싶다 Cho 이러다. nên là họ cho cơ với ông Giăng làm bộ ngầu chúng ta sẽ dám lửa xuống thiêu đốt. 자 이런 사건들이 있었어요. Thì đó là sự kiện xảy ra lúc này là. 자 그러면 이 70명의 제자들을 보낼 때 예수님이 어떻게 이 사람들을 골랐을까? 이걸 좀 생각해 봅시다. Thì bây giờ mình cùng mà nói đến cái việc mà khi mà Chúa lựa chọn thành lập cái đoàn truyền giáo 70 người của Chúa thì Chúa lựa chọn như thế nào à? 그게 누가복음 59장 57절부터 10장 16절까지예요. Đó là trong Luca đoạn 9 9장 57절부터 10장 16절까지 내용이에요. đoạn 9 câu 57 đến đoạn 10 câu 16. Luca đoạn 9 câu 57 đến đoạn 10 câu 16. 네, 가는 중에 사람들이 막 선생님 저는 어디든지 갈게요 그랬더니 예수님이 너는 안 돼. 여기도 굴이 있고 새도 둥지가 있는데 너는 오지 마 이러시잖아요. Dạ. Cho nên có những người họ tìm đến với Chúa và họ nói là họ muốn theo Chúa này nọ đó, nhưng mà Chúa nói cái câu là gì vậy? Vì con người ở chỗ rầu đó mình đừng theo ta này nọ. 그러니까 어떤 사람은 너는 가자 이랬는데 아버지 장례치는 거야 되는데 아 장례고 뭐고 일단 너 빨리 가 이러셔요. Ngược lại có những người thì Chúa đến Chúa kêu họ đi xong họ nói để về chôn cha con để về lo thu xếp gia đình này nọ, nhưng mà Chúa đã bỏ hết đi để theo ta. 또 어떤 사람은 가족한테 인사 좀 할게요. 그래서 갈등을 합니다. Nói chung là mình nhìn thấy được cái hình ảnh đó khi mà được Chúa kêu gọi thì người ta bắt đầu mâu thuẫn, người ta bắt đầu giằng xé. 이럴까 저럴까 갈등하는 건 하나님 나라에 적합하지 않아. 일단 너도 가자 이러십니다. Nhưng mà Chúa nói là gì vậy? Đừng có vì đừng có để bản thân mình bị mâu thuẫn giữa công việc Chúa với lại gia đình của mình, mà trước hết cứ theo ta đi. 그러면 이거는 우리가 어떻게 해석을 해야 되는가 생각해 봅시다. Vậy chúng ta cùng suy nghĩ xem là mình sẽ phân tích cái chỗ này như thế nào. 자, 예수님의 전략 속으로 우리가 들어가야 돼. Chúng ta phải đi vào trong cái chiến lược của Chúa Giêsu lúc này. 자, 첫 번째 예수님은 예루살렘 가셔가지고 설교를 하셔야 돼. 초막절 설교를 준비하셨을 거예요. Đầu tiên đó là khi kế hoạch của Chúa đó là khi mà lễ lều tạm Chúa đến Jerusalem á, Chúa sẽ giảng. 네. 그래서 초막절에 10월입니다. 10월에 설교를 하시고 그 다음에 수전절이 다가와요. 수전절은 12월인데 이 두 개 설교를 준비하셨을 거예요. Và lễ lều tạm là vào tháng 10. Tiếp theo đó có một cái lễ nữa đó là lễ khánh thành đền thờ là vào tháng 12. Hai cái dịp lễ quan trọng này Chúa Giêsu sẽ phải soạn bài giảng để giảng trong hai dịp lễ này. 네. 그리고 이제 12월이 지나면 그 다음에는 여기 이 베레아로 가서 예수님이 사역을 하실 예정입니다. Sau khi kết thúc hai cái đợt mà phải giảng lời Chúa trong hai kỳ lễ này thì tiếp theo đó Chúa Giêsu sẽ quay trở về Bê-rê để thực hiện chức vụ tiếp tục. 그러면 이제 사역을 하기 위해서 미리 70명을 파견하고 있는 거예요. Nhưng mà trước đó thì Chúa đã sai 70 người trong cái đoàn truyền giáo đi đến Bê-rê trước rồi. 그리고 나서 3개월간 하시다가
세 번째, 일주일 남겨놓고 예루살렘에 입성하실 예정입니다. Sau đó cái bước thứ ba trong cái giai đoạn này đó là còn một tuần nữa là đến lúc lên thập tự giá thì Chúa Giêsu mới vào thành Jerusalem qua cái sự kiện cưỡi lừa đó, Hosanna đó. 네. 그리고 이제 마지막으로 일주일 지나고 예수님이 십자가에 Và cuối 처형당하셨죠. cùng là hết một cái tuần lễ cuối cùng đó thì Chúa Giêsu bị tử hình bằng hình thức 이 한 단계마다 이 모든 계획이 예수님의 머릿속에 있겠죠. Thì đối với Chúa Giêsu lúc này á, còn 6 tháng nữa là cái giai đoạn này là Chúa có tất cả những cái kế hoạch này trong đầu của Chúa rồi, định hình hết rồi. 네, 그러면 이거는 일반적인 상황이 아니란 뜻이에요. Và cái hoàn cảnh lúc này là không phải là tình huống bình thường nữa. 네, 특수한 상황이에요. 약간 전쟁과 같은. Đây là cái giai đoạn mà rất là đặc thù, giống như là một cái trận chiến đối với Chúa vậy. 예를 들어서 독립투사, 독립전쟁하는 이 독립전쟁하는 분이 D-Day가 오면 아이를 아내에게 맡기고 자기 죽음을 각오하고 다 가죠. Mình tưởng tượng giống như là có một cái người mà gọi là quân độc lập, kiểu như đất nước đang bị đô hộ, xong người đó đang chuẩn bị một cái cuộc cách mạng vùng dậy để mà đánh đuổi cái quân địch đi, thì người đó đang chuẩn bị cái kế hoạch việc này giao cho người này, việc này giao cho người kia, và người đó đang chuẩn bị gì ạ? Chuẩn bị sẵn sàng chết trong cái trận chiến đó, kiểu như vậy. 만약에 군인이다, 특수 군인이다, 그러면은 명령하는 날짜 D-Day가 오면 어떻게 해요? 모든 걸 뒤로하고 전쟁에 출전해야 되는 거예요. Giống như là một người lính gọi là đặc công á, mà đang chuẩn bị đến cái ngày mà phải thực hiện cái nhiệm vụ quan trọng rồi, tức là có khả năng sẽ chết á, thì người đó đang gọi là bỏ ra tất cả mọi thứ để chuẩn bị cho cái kế hoạch đó. 지금 그런 상황이다. Thì đối với Chúa Giêsu cái hoàn cảnh lúc này là như vậy. 아버지 장례식이고 가족이고 지금 그 모든 거는 뒤로 할 수밖에 없는 특수 상황이다. 이렇게 이해하셔야 돼요. Cho nên trong những cái lúc mà Chúa kêu gọi mọi người, và người thì nói phải chôn cha, người thì nói là phải về lo thu xếp gia đình, thì Chúa nói là gì ạ? Cái tình huống lúc này là không phải là cái lúc để mình lo vướng bận những cái chuyện đó đâu. Tình huống lúc này là rất là quan trọng rồi. 사실 이 사람들은 잘못된 거 아니에요. 아버지 장례도 치러야 되고 가족도 챙겨야 되는 게 맞는 거예요. Thật ra những cái người này á, họ phải về chôn cha, họ phải về lo thu xếp gia đình là cái việc rất là gọi là chính đáng, không có gì sai cả. 근데 예수님이 막 장례는 뭐 남한테 하라고 그러고 예수님이 더 이상한 게 사실이에요. Nhưng mà khi mà Chúa không cho họ chôn cha, không cho họ thu xếp gia đình, thấy Chúa còn lạ thôi chứ không phải họ. 그렇지만 우리 입장에선 예수님이 이해가 되지 않지만 예수님 입장에서 봤을 때는 기상 상황이다. 이렇게 이해합시다. Nếu như mình đến cái lập trường của mình thì mình sẽ thấy Chúa kỳ quá, chúng ta là ta chôn cha, nhưng mà khi mình đến cái lập trường của Chúa mình sẽ hiểu là tình thế cấp bách rồi, không có thời gian rồi. 자식들이 언제 우리 상황을 다 이해합니까? Nó giống như kiểu là đôi khi mình nói những chuyện của người lớn mà con cái với đứa nhỏ trong nhà mình đâu có hiểu. 어떤 때는 우리가 설명 못하는 복잡한 상황도 있잖아요. Đôi khi mình có những cái hoàn cảnh mà nó rất là phức tạp mà mình không thể nào giải thích hết được cho những người xung quanh của mình hiểu được. 엄마 아빠 이거 왜 이래? 그럼 한나쌤 애들이 엄마 왜 맨날 나가? 그럼 한나쌤 뭐라고 얘기해야 돼요? Và giống như kiểu như là qua đi dịch như thế này suốt ngày nó ở nhà, hai bạn nhỏ ở nhà 3 tuổi đến 2 tuổi, xong rồi mẹ đấy đâu vậy đâu suốt ngày đi hoài vậy, thì nhiều khi mình đâu có giải thích hết cho nó hiểu được. 엄마 바빠 아빠랑 있어 이럴 수밖에 없는 거예요. Chỉ có thể đơn giản nó mới nói là mẹ bận lắm, mẹ đi công việc, con ở nhà với ba nha, đơn giản vậy thôi. 이해가 되시죠 여러분? Mọi người tưởng tượng được cái hoàn cảnh lúc đó không, mà Chúa không có giải thích rõ cho mấy người đó được. 이해 안 되지만 예수님을 일단 믿어봅시다. Và nói chung là không hiểu đi nữa thì mình nhắm mắt tin luôn đi. 자 이제 다시 이제 초막절 예루살렘에 도착하신 예수님을 봐보겠습니다. Rồi bây giờ lễ lều tạm trước về Jerusalem ha. 자 요한복음 7장으로 보세요. 3 Giăng đoạn 7. 자 요한복음 7장 몇 절이냐 14절. Câu 14. 원래 11절부터인데 우리가 아까 좀 봤어요 미리 13절까지. Rồi đã lấy câu 11 nhưng mà hồi nãy mình xem sơ rồi, giờ qua là câu 14. 자 14절 보니까 이제 예수님의 설교를 시작하시는 거예요. Từ câu 11 trở đi là Chúa bắt đầu cái bài giảng của Ngài. 그러니까 사람들이 막 신기합니다. 야 공부 많이 하는데 뭐를 정말 잘하네 대단하다 그러죠. Mấy người này nghe Chúa giảng xong rồi họ kêu chà, ổng học rồi thần học rồi nào mà ổng giảng hay dữ rồi đó. 자 16절부터 보니까는 뭐 내 맘대로 하는 얘기가 아니고 아버지가 시키는 대로 하는 거야. 이러면서 이제 예수님이 말을 꺼내시기 시작해요. Thì lúc này Chúa Giêsu bắt đầu nói những cái chuyện mà những cái điều mà ta nói không phải tự ta nói đâu, mà là cha ta là người có sai ta đến.
Thì câu 19 á, đột nhiên Chúa lại nói một cái chuyện mà hơi lạ. Chúa nói họ là sao các ngươi lại muốn giết ta? 아니 20절 보니까 군중들이 아니 미쳤나봐. 너 누가 죽인다는 거야? 그래서 몰라요. Thì mấy người trong câu 20 dân chúng họ không hiểu Chúa nói gì. Dân chúng họ mới nói là ủa, người này bị quỷ ám, ai muốn giết ông đâu mà ông nói người ta tìm giết ông. 자 21절 보니까 예수님이 내가 옛날에 안식일에 한 가지 일을 행해갖고 니네가 놀랬잖아. Và câu 21 Chúa Giêsu mới nói là ta đã làm một việc, các ngươi đều bất ngờ về việc này. 여러분 이게 무슨 얘기를 꺼내시는지 이해가 되세요? Mọi người có hiểu là Chúa đang muốn nói chuyện gì không? Không. 네, 두 번째 6월절. Cái sự kiện xảy ra trong lễ vượt qua lần thứ hai đó. 네. 두 번째 6월절 베데스다 연못 사건 안식일에 했죠. Chúa đang nói đến cái sự kiện cuối cùng mà Chúa làm ở Jerusalem trong lần trước là sự kiện Chúa chữa lành người bại 38 năm tại ao Bethesda đó. 왜냐 그 사람들의 기억 속에는 두 번째 6월절 그 사건이 마지막 사건인 거예요. Bởi vì lúc này Chúa đang ở Jerusalem nha, mà đối với người dân Jerusalem thì cái sự kiện cuối cùng mà họ nhớ về Chúa là sự kiện ao Bethesda. 예수님이 이 얘기를 꺼내실 때 대충 아무렇게나 꺼내셨다고 생각하시면 안 됩니다. Và mình cũng không có được nghĩ là tự nhiên cái Chúa không Chúa nhắc lại sự kiện đó đâu, mà Chúa có mục đích hết. 이분들의 기억에 맞춰서 그들의 눈높이에 맞춰서 지금 이 얘기부터 설교를 시작하시는 거예요. Chúa bắt đầu cái bài giảng của Chúa từ cái việc nhắc lại cái sự kiện cuối cùng mà những người này họ có thể nhớ được về Chúa ha. 지금 이 얘기가 예수님의 설교 첫 번째 주제예요. Và đây là chủ đề đầu tiên của cái bài giảng đầu tiên của Chúa trong lễ Điều lành. 나 왜 죽이려고 그러는데 내가 뭘 잘못했는데. Tức là Chúa nhắc lại cái sự kiện ao Bethesda và Chúa đặt câu hỏi với họ là tại sao các cũng giết ta làm gì sai? 내가 그리스도라고 주장했다고 나를 죽이려고 그래? Tại vì ta nói ta là đấng Mê-si-a nên các ngươi muốn giết ta hả? 내가 그리스도인 거 맞아. 증거를 대볼까? Dạ, ta là đấng Mê-si-a thiệt mà. Giờ tôi chứng cứ cho coi ha. 나를 아무리 찾으려고 해도 나 못 찾아. 왜? 내가 원래 있던 곳으로 돌아갈 거니까. Dạ, ta sẽ đi về một cái nơi mà ta vốn đến từ đó mà không ai sẽ tìm thấy ta đâu. Coi chứng cớ. 그때가 되면 너희는 내가 그리스도라는 거를 그제서야 눈치챌 거다. Dạ, và khi đó thì ta đã về cái nơi mà ta đến á, ta đến từ đó thì các ngươi sẽ biết ta là đấng Christ. 이게 설교 첫 번째 주제. Đây là chủ đề đầu tiên trong bài giảng của Chúa. 자, 확인해 봅시다. 성경으로. Bây giờ mình cùng xem Kinh Thánh có thật sự là nói như vậy không ha? 자, 22절 보세요. Câu 22, Giăng đoạn 7 câu 22. 내가 지금 나 죽이려고 하는 거지? 그러면서 20절을 가요. Câu 20 là các ngươi tìm thế giết ta đúng không? 네. 모세가 너네한테 할례 줬지. 그래서 너네도 안식일에 할례 하잖아. Dạ, thì Chúa mới nói một cái chuyện đó là các ngươi giết ta bởi vì ta chữa lành trong ngày là ngày Sa-bát, nhưng mà chẳng phải là cái phép các vị mà Môi-se ban cho các ngươi cũng làm thì lễ phép các vị trong ngày Sa-bát hay sao? 아니 모세 율법을 안 어기려고 안식일에 할례하면서 내가 안식일에 사람 고쳐준다고 나한테 승질을 내? 안 해? Tại sao các ngươi làm phép các vị trong ngày Sa-bát thì được, còn ta chữa lành cho người bị bệnh trong ngày Sa-bát thì không được? 그럼 안식일에 할례주는 니네도 잘못한 거야. 이게 예수님의 논리예요. Ý là cái lý luận của Chúa là gì? Nếu như mà ta không được chữa lành cho người ta trong ngày Sa-bát thì các ngươi cũng không được làm phép các vị trong ngày Sa-bát. 아주 예수님의 논리가 정확하죠? Trời ơi, lý luận hơi bị đỉnh à. 네, 동의하시죠 여러분? Đồng ý không ạ? 예, 네. 자, 그래서 25절에서 보니까 사람들이 야, 이 당국자가 죽이려고 그러는 사람 아니었어? Thì trong câu 25 đây là câu nói của dân chúng mà dân chúng họ mới bàn tán với nhau nói ủa cái ông này là cái ông mà mấy cái người lãnh đạo của mình cứ đòi giết ổng á hả? 네, 이렇게 대놓고 설교하는데도 사람들이 가만히 있는 거 보니까 그리스도를 인정하나 봐. Bây giờ sao tự nhiên ông đối cổ quan minh chính đại ông giảng cái kiểu này mà không ai làm gì ổng hết thì chắc ổng là đấng Christ thiệt á, đấng Mê-si-a thiệt cái gì á? 군중들이 지금 지네끼리 수근수근거리면서 헷갈려 하는 거죠. Thì trong dân chúng bắt đầu họ bị họ rối á, họ cứ nói với nhau họ bàn với nhau như vậy. 근데 27절 보니까 공부 좀 한 사람들은 뭐라 그러냐? 야, 그리스도는 어디서 오는지 몰라. Thì câu 27 có một số người là gọi là có chút học thức hơn, có chút hiểu biết về Kinh Thánh và mới nói là gì vậy? Nè, người này mình biết dòng họ bà con cha mẹ là ai mà còn nếu mà đấng Christ đến là đấng Mê-si-a đến là mình không có biết là Chúa đến từ đâu đâu rớt lên trời xuống. đấng Christ là phải rớt lên trời xuống. 그리스도라는 존재, 영웅, 히어로, 구원자라는 거잖아요. Mọi người biết đó với người Do Thái á, đấng Christ là gì? Là anh hùng, là đấng gọi là người cứu giúp đất nước, người giải cứu đất nước.
그럼 전 세계적으로 이 구원자 영웅 그리스도의 특징이 뭐냐? 출생의 비밀이니까. Dạ. Mà đặc trưng của những người mà gọi là anh hùng cái thế xuất hiện giải cứu thế gian thứ là đó là gì? Không ai biết xuất thân đó, cái bí mật. 부모가 누군지 모르던지 Mấy cái người anh hùng mà tự nhiên giống như sọi dừa các thứ rồi hai chui ra cái vỏ dừa ra chứ còn không biết ba má là ai. 아니면 아래서 태어나든지 Dạ. Hoặc là đẻ ra từ trứng là hay là rớt ở trên cây xuống rồi trong đá ra là những tôn ngộ không rồi vậy á. 복숭아 속에서 태어나든지 뭐 이래야 되는 거예요. Ở bên Hàn Quốc là anh hùng là sinh ra từ trái đào, có một trái đào sinh từ nở ra một người sau này là anh hùng kiểu vậy. 근데 예수님은 아버지가 요셉이고 엄마가 마리아다 이거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu là có căn cứ công dân gắn chip đàng hoàng, là hộ khẩu là đàng hoàng, là ông cha là ông Joseph, bà mẹ là bà Maria đàng hoàng. 동정녀 마리아 이런 거 몰라 그 사람들. Dạ. Còn cái chuyện mà bà Maria bà mang thai Chúa lúc bả chưa ăn ngủ với ông Joseph thì cái chuyện đó biết bằng gia đình họ không biết. 자, 그래서 그리스도 아니라고 이제 서로 싸우는 겁니다. Cho nên người ta bắt đầu nó cãi với nhau, người thì nói đúng là đến Christ, người thì nói không phải đâu. 네, 그러고 있는데 예수님이 뭐라 그러시냐 28절. Tiếp theo Giêsu nói gì câu 28? 자, 나 내 맘대로 온 거 아니야. 너희는 그분을 모르지. 나는 다 알아. 내가 그분한테서 왔고 그분이 나를 보내셨어. Giêsu mới nói là các ngươi không biết ta từ đâu đến đúng không? Các ngươi không biết ta từ đâu đến đâu, có một đấng sai ta đến mà các ngươi không biết đến đó đâu, nhưng mà ta biết rất rõ đến đó. 그분이 누구예요? Đến đó là ai? 하나님이시죠. Đến đó là Đức Chúa Trời. 하나님에게서 왔다. 지금 이 주장을 예수님이 대놓고 노골적으로 하시는 거예요. Nghĩa là Chúa nói thẳng luôn, lúc này là Chúa nói thẳng luôn, ta là đến từ Đức Chúa Trời. 그래서 이 얘기는 뭐냐? 나 그리스도야. Cho nên là Chúa nói thẳng luôn, ta chính là Đức Christ, ta chính là Đức Messiah. 대놓고 하시는 거죠. Nói thẳng luôn, không giấu nhịp nữa. 자, 그래서 30절과 유대인들이 막 예수님 잡으려고 그러는데 아직 못 잡아요. Từ câu 30 là người Juda, những người lãnh đạo bắt đầu muốn bắt ngài nhưng mà chưa có bắt được. 여러분 성경 읽을 때 예수님이랑 이 군중들이랑 이런 얘기 오가는 거 혹시 알고 계셨어요? Nhưng mà hồi trước giờ mọi người đọc kinh thánh, mọi người có để ý là chỗ này là Chúa đang nói chuyện với dân chúng này kia không? 저는 모르고 읽었었거든요. Tôi hồi trước là tôi không hiểu, tôi đọc thì thôi chứ tôi không biết lúc này là lúc nào, thời gian sao, bối cảnh thế nào. 이런 얘기는 재미도 없고 뭐 은혜도 안 되고 뭐 나랑 관련도 없는 것 같아서 저는 이런 거는 그냥 안 읽었어요. Tôi đọc nghe chán ngắt luôn, tôi đọc thấy không liên quan gì tới tôi cũng không hiểu rồi, nói chuyện này có nhiều quan trọng mà Chúa phải nói rồi. Nói chung nhiều khi không thể đọc luôn. 근데 예수님은 이런 얘기를 너무너무 중요하게 보시고 지금 이거를 설교 준비를 완벽하게 지금 해갖고 진행하고 계시는 거예요. Nhưng mà mình thấy là đây là một bài giảng vô cùng quan trọng đối với Chúa. Chúa xem trọng cái cuộc đối thoại này làm cho Chúa chuẩn bị rất là kỹ cho nó. 자, 31절 보시다 군중들이 자기네끼리도 얘기를 하는 거예요. 야, 진짜 그리스도가 와도 이거 뭐 이거보다 더한 일을 할 수 있겠어? 이러면서 또 생각하는 사람이 있어요. Rồi câu 31 bắt đầu con dân Chúa lại có người lên ý kiến nói thế này: ông làm quá chuyện phép lạ luôn. Tôi hỏi ông là bây giờ mà tới Messiah mà có tới thiệt đó nha, mà có dám làm, có làm được nhiều phép lạ như ông làm không? 그런데 이때 생얼을 드러내는 존재들이 있습니다. 생얼 화장 안 하고 자기 생얼을 드러내. Nhưng mà lúc này có những cái người là xuất hiện với cái bộ mặt thật của họ, bắt đầu lộ mặt thật ra. 그 사람들이 누구냐? 대제사장들 32절. Dạ, mấy anh cái bù vào nè ha, thầy tới lễ tụng phẩm đồ, Pha-ri-si đồ. 자, 그들이 예수님을 잡아오라고 하는 거야. Thì mới ra lệnh cho lính đi bắt ngài, bắt Chúa Giêsu. 사실은 지금까지는 이 사람들을 부르는 명칭이 뭐냐면 당국자, 유대인, 무리들, 바리새인과 서기관 이런 이름으로 성경에 등장했어요. Thật ra đó, từ đầu đến khúc đoạn này á, những người này họ đã ở trong vòng dân chúng rồi, nhưng mà không có nêu tên họ, toàn là nói là dân chúng là dân đông, không phải tức là dùng những cái tên đó để che lấp cái hành tung của họ. 근데 이 사람들을 우리가 좀 생각해 봐야 돼요. Thì bây giờ mình suy nghĩ thêm một chút về những cái người này. 왜냐하면 예수님이 이 사람들의 손에 잡혀서 처형당하신 거. Bởi vì Chúa Giêsu sẽ bị bắt và bị đóng đinh từ chính tay của họ, bởi chính tay của những người này. 예수님이요 2000년 전에 로마법으로 사형을 당한 사형수였어요.
Chúa Giêsu nếu mà nói một cách nào đó thì ngài là tội phạm mà bị tử hình bởi chính cái hình phạt tử hình cao nhất của Đức Quốc La Mã. 되게 현실적으로 생각하셔야 돼요. 여러분 체포당해서 재판받아갖고 사형수가 되셔서 사형당했다는 거예요. Có nghĩa là Chúa là bị bắt nè, rồi bị thẩm vấn nè, rồi bị tuyên án nè, rồi bị tử hình nè, tức là có thứ tự đàng hoàng. 정치범이었어요. 정치범. Cho nên khi Chúa chết, Chúa là tội phạm chính trị. 그래서 법적으로 실형을 받았다. 실형을. Cho nên nó là theo luật đó là phải thi hành cái án tử. 당신은 사형이야라고 재판에서 결정할 때는 함부로 할 수 있는 게 아니에요. Cái việc mà có thể đưa ra cái phán quyết đó là người này là phải bị tử hình á, không phải đơn giản. 대한민국도요. 사형 언도를 받는 사람들이 있습니다. Ở bên thành phố chúng tôi bây giờ cũng có những cái người mà phải chịu tử hình. 네, 그렇지만 사형 집행을 아직 안 하고 있어요. Nhưng mà tôi thấy là chỉ xử rồi để đó thôi chứ chưa có thực hiện cái án tử. 이렇게 한 사람을 사형수로 만드는 거는 보통 일이 아닌데 예수님 지금 그런 상황인 거예요. Thì mình thấy là cái việc mà Chúa Giêsu để mà Chúa lên thập tự giá nó không phải chuyện đơn giản, không phải tự nhiên cái mắt không tin đâu. 네. 네, 그래서 이게 이 국가에서는 그렇게 사형을 의도하려면 분명한 근거, 물증, 증이 다 있어야 되는 거예요. Muốn mà đưa ra tòa thẩm vấn và lên cái thập tự giá rồi á, tuyên án tử hình á, là phải có đầy đủ bằng chứng, chứng cứ, nhân chứng rồi các thứ. 그러면은 예수님도 마찬가지인 거죠. Thì Chúa Giêsu lúc đó cũng như vậy. 그냥 막연하게 우리 죄를 위하여 돌아가셨다 이렇게 생각하지 말자는 얘기야. Tức là ý tôi muốn nói là gì? Mình đừng có nghĩ là Chúa tìm mọi cách để Chúa lên thập tự giá cho nên đại nhắm mắt là lên thập tự giá đại, không có. 예수님을 죽음으로 몰고 가는 그 사람들이 있었다는 거예요. Có nghĩa là có một cái nhóm người, những người mà tìm mọi cách để đẩy Chúa đến con đường là bị đóng đinh. 그 사람들이 지금 32절에 대제사장들로 나온 거고요. Thì những cái người đó trong câu 32 ở đây xuất hiện là được gọi là mấy thầy tế lễ. 그리고 예수님은 이 사람들하고 지금 한판 붙으려고 여기 오신 거다 이 말입니다. Và trong cái phân đoạn này thì Chúa đến đây là để Chúa đấu một trận với mấy người này. 예수님이 아무 때나 이 사람들하고 정면 충돌한 게 아니에요. Không phải lúc nào Chúa cũng quyết định sẽ đối mặt với họ, nhưng mà lúc này Chúa quyết định là Chúa sẽ đối đầu với họ. 이제 준비를 잘 하셔가지고 이 사람들하고 결판을 내려고 오신 겁니다. Có nghĩa là Chúa chuẩn bị rồi, trước khi đến đây là Chúa đã chuẩn bị rồi và Chúa biết là giờ đây là lúc mà Chúa sẽ đối đầu trực diện với họ. 이런 분위기가 6개월간 지속된다. Và cái khoảng thời gian cái bầu không khí này á, nó kéo dài 6 tháng. 그러니까 이 남은 6개월 동안 예수님의 생각, 대제사장들의 음모, 제자들의 욕망 우리가 다 생각해야 돼요. Thì trong 6 tháng này mình sẽ thấy là suy nghĩ của Chúa Giêsu, âm mưu của những người lãnh đạo và những cái khát vọng hay là sự tham lam trong lòng của các môn đồ như thế nào, dục vọng của các môn đồ là như thế nào. 이 분위기 속에서 이걸 알고 우리가 성경을 읽어야 돼. 초막전 설교가 읽어진다는 뜻입니다. Tức có nghĩa là tôi muốn mọi người phải hiểu được cái tình huống, mình cảm nhận được cái bầu không khí lúc đó thì mình đọc cái phần kinh thánh về cái lễ lều tạm này mình mới hiểu đúng được. 그냥 읽으시면 아니 돼요. Chứ còn là từ trước đến giờ mình cứ đọc luôn là mình sẽ không hiểu được. 자, 그래서 이제 예수님이 33절에서 보니까 그리스도라는 증거를 내가 되겠다 하신 거죠. Trong câu 33 tiếp theo đó Chúa nói là Chúa nói là Chúa sẽ về với đấng mà sai Chúa đến. 나를 보내신 분에게 돌아간다. Và chẳng ai tìm thấy ta đâu, và đây là cái dấu hiệu rằng Ngài là đấng Messiah. 나를 찾아도 못 찾을 거다. Cái tôi có tìm cũng không tìm được ta đâu. 근데 예수님은요, 이거 하늘에서 오셨잖아요. Chúa Giêsu Ngài là đấng đến từ trời. 그리고 자 여기는 이제 땅으로 오셨습니다. Ngài đến trên đất này. 지상에 계셨다가 다시 원래 계시던 하늘로 가시는 거예요. Thì ý Chúa muốn nói là bây giờ Chúa sẽ trở lại với cái nơi mà Ngài đã xuất phát, là đến từ đó hay là trên trời. 그러니까 이 땅에서는 예수님을 찾으려고 해도 못 찾는다. Và Chúa nói là cái ngày đó là người ta có tìm Chúa trên đất này, người ta cũng không tìm được đâu. 네, 이게 내가 그리스도라는 증거야라고 하신 말씀이에요. Và Chúa nói là đây là cái bằng chứng chứng minh rằng Ngài là đấng Christ. 자, 이게 이제 예수님의 첫 번째 설교입니다. 여기까지. Đây là 36절까지.
Bài giảng đầu tiên của Chúa là đến đây ha, đến đoạn 7 câu 36 là bài giảng đầu tiên. 네, 여기 보면 이제 사람들이 막 아니 뭐 자기를 못 찾으면 뭐 어디야 뭐 그리스 헬라 거기 간다는 뜻이야? 나 잘 모르게 너 알아? 이러면서 수긍했죠. Thì bắt đầu người ta bắt đầu xôn xao bàn tán. Cái bài giảng đầu tiên người ta xôn xao bàn tán, người ta nói ông đi đâu, tao đi nước ngoài, tao không qua Hy Lạp, tao đi đâu mà giữ cho ta tìm thấy đi mà ta. 자, 그다음 이제 두 번째. Tiếp theo bài giảng thứ hai. 네, 설교는 37절부터입니다. Bài giảng thứ hai là từ đoạn 7 câu 37 trở đi. 자, 37절 보면 초막절 명절 마지막 날이죠. Đó là ngày cuối cùng của cái lễ trọng thể, tức là lễ lều tạm á, ngày cuối cùng của lễ lều tạm. 네, 원래 축제의 하이라이트는 늘 마지막 날입니다. Mà mọi người biết là trong các lễ hội á, cái ngày mà gọi là đỉnh cao, điểm nhấn, gọi là bùng nổ, pháo hoa bắn, cái đó là ngày cuối cùng ha. 자, 이 마지막 날에 예수님이 목소리를 크게 하셔가지고 설교를 하시는 거예요. Và trong cái ngày cuối cùng của kỳ lễ này, Chúa Giêsu ngày lớn tiếng, ngày đứng trước bàn dân thiên hạ mà ngày giảng. 근데 이 설교의 본문이 뭐냐? 이사야 55장인 거예요. Và nhưng mà Chúa dùng một cái phần kinh thánh làm kinh thánh nền tảng cho bài giảng của Ngài, đó là Ê-sai đoạn 55. 자, 이 이사야 55장에 보면은 뭐라고 나와 있냐? 37절부터 38절이에요. Dạ, và nội dung của cái phần kinh thánh trong Ê-sai đoạn 55 là trong câu 37 và 38. 네. 여러분이 같이 읽어볼까요? 37절. Chúng ta cùng nhau đọc câu 37 và 38 à. 2, 3. Nếu người nào Ngày sau cùng Dân đoạn 7 câu 37 và 38. nếu người nào khác Dân đoạn 7 câu 37 và 38. 2, 3. ngày sau cùng là ngày trọng thể trong kỳ lễ. Chúa Giêsu ở đó định kêu lên rằng nếu người nào khác hãy đến cùng ta mà uống. Kẻ nào tin ta thì sống hẳn sống sẽ chảy từ trong lòng mình, y như Kinh Thánh đã chép. Dạ. 네, 여러분 이 말씀은요 아무나 하는 말이 아니에요. Câu này đó quý vị, không phải ai cũng dám nói đâu. 그리스도만이 할 수 있는 말이다. 이걸 알고 있었어요, 사람. Mọi người phải biết, tức là những người ở đó người ta biết được là câu này là chỉ có đến Christ mới được quyền nói thôi. 이사야 선지자가 예언을 하는 거예요. 그리스도가 오면 이런 말씀을 하실 겁니다. Tại vì sao? Tại vì tiên tri Ê-sai, ông nói tiên tri, ông nói trước rồi, chỉ có đến Christ đến Messiah đến thì đến Messiah mới nói cái câu này. 그래서 지금까지 그 누구도 이런 설교를 할 수 없었어요. Cho nên từ đến giờ đâu có ai dám đứng lên mà nói câu này đâu. 근데 예수님이 지금 이 말씀을 하신 거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu dám đứng ra mà Chúa nói câu này. 이건 무슨 뜻입니까? Cái này nghĩa là gì? 나 그리스도야. Chẳng khác nào Chúa đứng lên Chúa nói ta chính là người Christ đây. 자, 그래서 사람들이 여기서 보면 야 이분 바로 그리스도 맞네. 그러면서 다 싶어요. Cho nên trong câu 40 đó, mọi người ở dưới trầm trồ, mọi người nói wow, vậy là người này là Đức Christ thiệt rồi. 여러분 이 초막절에는요 물의 행사를 합니다. Mà lễ lều tạm của người Do Thái đó là một cái kỳ lễ mà người ta có cái nghi thức là đổ nước, rồi múc nước, đổ nước gì đó. 명절 끝날에 여러분 그 어제 실로암 명원 보셨죠? Mọi người hôm qua tôi có cho mọi người xem sơ qua cái ao Siloe đúng không ạ? Siloe. 그 실로암 연못에서 물 길어가지고 성전에다가 물 붓는 행사를 하는 거예요. Là cái nghi thức của họ là họ sẽ và mấy thầy tế lễ sẽ phát cái bò nước đi ra ao Siloe múc nước xong đi vô đền thờ đổ nước ra, nước chảy từ đền thờ chảy ra. 포도주랑 함께 이 물을 길어다가 재물을 다 태우고 거기다 물을 붓습니다. Và họ sẽ thiêu của lễ trên bàn thờ, sau đó họ sẽ múc cái nước cùng với rượu nho họ đổ lên trên. 그리고 이제 양옆에 제단 양옆에다 버드나무를 세워가지고 거기다 물을 부으면서 시편을 낭송해요. Và sau đó họ sẽ đến cái chỗ có một cái cây nho được trồng và họ bắt đầu tưới nước cho cây nho đó, xong rồi họ cùng nhau tuyên đọc thi thiên. Cái nghi thức của họ là như vậy. 이게 물과 포도주를 붓는 그 아주 가장 절정의 그 하이라이트예요. Thì đây là gọi là cái đỉnh điểm của cái nghi thức mà đổ nước và rượu nho này, nó là cái đỉnh điểm của kỳ lễ, nó nghi thức quan trọng nhất của kỳ lễ. 물이 생명이란 뜻이죠. Tại vì nước nó mang ý nghĩa là sự sống. 네, 물 없으면 생명 다 죽잖아요. Tại vì cây mà không có nước thì sao không sống được. 그러니까 예수님이 생명, 예수님 당신이 증명한 생수다 이런 뜻인 거예요. Nên Chúa Giêsu Ngài khẳng định là gì? Ngài chính là nước sống thực sự. 그래서 당신이 물과 피를 쏟으실 거다라는 예언이기도 하는 거죠. Và đó cũng là cái lời tiên tri, đó là nguồn nước sống sẽ tuôn chảy từ nơi Ngài. 그래서 예수님은요 당신의 생명과 우리의 생명을 연결하는 이런 설교를 하신 겁니다. Cho nên là cái bài giảng này
của Chúa là cái bài giảng mà Ngài kết nối cái sự sống của Ngài với cái sự sống của chúng ta. 사실 이분이 와서 이렇게까지 노골적으로 얘기하시면서 욕을 먹는 이유가 우리 생명, 내 생명 때문이에요. Như vậy là Ngài, một cái điều nữa Ngài nói đó là cái lý do mà Ngài đến là vì sự sống của con người chúng ta. 그래서 사실 육체의 생명을 주신 그분도 예수님이십니다. Và Ngài cũng là đấng đem cái sự sống cho cái thể xác của chúng ta. 지금도 우리를 먹여 살리시는 분이 예수님이십니다. Ngày hôm nay cái đấng mà chúng ta đang ăn và đang uống Ngài cũng chính là Chúa Giêsu. 그리고 앞으로도 우리를 먹여 살리시고 우리를 부활까지 시키신다는 거예요. Và nếu chúng ta cứ tiếp tục ăn và uống Ngài, nước sống của Ngài trong đời sống của chúng ta thì đến một ngày Ngài sẽ giúp chúng ta được sống lại. 이 땅에 2000년 전에 살았던 그 예수님이 이런 분이십니다. Và Chúa Giêsu là đấng đã sống ở trên đất này 2000 năm về trước là một đấng như vậy. 2000년 전 이 땅에 오셨던 하나님이 바로 그런 분이시라는 거죠. Dạ, có nghĩa là Đức Chúa Trời đã đến trên đất này hơn 2000 năm về trước là một đấng như vậy. 왜? 내 생명 때문에 오셨다. 이게 예수님 설교였어요. Vì Ngài đến vì sự sống của chúng ta, đó là nội dung cái bài giảng thứ hai của Chúa. 이런 얘기를 하니까 7장 41절에서 야 그리스도야 막 이러는 거죠. Là tại vì Chúa nói như vậy cho nên Chúa dám nói như thế, cho nên trong trang là 7 câu 40 ở đây thì người ta mới nói gì ạ? Mọi người này chắc là Đức Christ thật rồi. 그랬더니 미가서 좀 읽은 분은 아니야 이러는 거예요. Tiếp theo đó thì có một, nhưng mà sau đó có những người mà nghĩ là đọc tiếp trên thánh trong Vi-chê đó, sách Vi-chê là nó không phải đâu. 구약성경 미가서 보면 뭐라 그러니까 베들레헴에서 나온다 그러잖아요. Người ta nói gì? Theo như là Kinh Thánh chép thì cái người mà đến Messia là phải sinh ra ở Bethlehem, ông là người Galilee mà. 베들레헴 아니잖아 나사렛 예수잖아 이러면서 또 싸우는 거예요. Đó là người ta lại cãi nhau là ông này là người Galilee, làm sao mà là Đức Messia được? Đức Messia là phải sinh ra ở Bethlehem. 자 이렇게 엇갈리고 있는데 이런 장면을 봤던 경비병들이 쫄아가지고 예수님을 체포를 합니다. Thì những cái người mà lính mà được sai đến để bắt Chúa Giêsu trong phần trước á, họ thấy Chúa Giêsu đứng và Chúa Giêsu nói rồi người ta bắt đầu trầm trồ lên về Chúa thì họ sợ quá, họ không dám bắt Chúa, họ đi về tại vì thời điểm của Chúa chưa tới. 그랬더니 45절에서 이제 왜 예수를 안 잡았냐? 그래서 46절에서 그런 말 한 사람이 없었어요. 메시아인가 봐요. Thì câu 45 nè, bọn lính trở về và các thầy tế lễ hỏi là tại sao các ngươi không bắt người đó về? Mấy người lính mới nói gì ạ? Tôi chưa thấy ai nói chuyện với ông đó hết trơn, chắc ổng đứng Christ thiệt đó, không dám bắt. 자 55절 보니까 야 니네 뚜껑에 왜 빠졌지? 야 당국자들이랑 성경 중 공부하는 종교 지도자들이 누가 믿어 이 율법 등을 무식한 것들 이런 욕만 잔뜩합니다. Dạ, và mấy người lãnh đạo chữ mấy người lính thôi rồi tụi bay là cái đồ không biết Kinh Thánh nghĩ sao mà cái thằng đó là Đức Messia được, kêu bắt về đây mà không bắt. 이때 재밌는 게 뭐냐면 니고데모가 등장해요. Thì lúc đó một điều thú vị đó là Nicodem xuất hiện. 요한복음 3장에 등장했던 니고데모가 여기서도 또 나오죠. Dạ, cái Nicodem là cái người mà xuất hiện trong trang đoạn 3 đó, ông ta lại xuất hiện ở đây. 예수님을 잡아오라는 체포 명령이 떨어진 거에 대해서 한마디 하시는 겁니다. Ông nói một câu về cái lệnh bắt giữ Chúa Giêsu của những cái người lãnh đạo thời đó, lúc đó. 우리 율법에는 재판도 안 하고 사람 체포하고 이러지 않는데 이건 좀 너무한 거 아니에요? 이러면서 슬쩍 들었어요. Dạ, ông không có dám nói mạnh nha, ông nói nhẹ nhẹ, ông nói là tôi thấy mấy ông kêu được bắt cũng kỳ, mình bây giờ đâu có được, cái luật lệ của mình là đâu có được bắt người ta trước khi xét xử, trước khi có bằng chứng, mấy ông đi bắt gì là mấy ông bậy rồi, ông nói nhẹ nhẹ vậy mà. 그랬더니 너 쭉 갈릴리 그 땅이지 그래가지고 이제 니고데모가 쭉 도망가는 그런 내용입니다. Sao mấy ông nó đang tức mà mấy ông nói ông cũng cùng một ruột với ông đó rồi, còn ông đi có đeo sợ của ông thấy không? 여러분 이 보고서에요 니고데모가 3번이나 나와요. 되게 중요한 문장인데. Nicodem là một nhân vật rất là quan trọng, tại ông xuất hiện tới 3 lần ở trong cái sách của ông này. 자, 사내들이 공의회에 나쁜 사람만 있는 게 아니에요. 니고데모도 있고 훌륭한 아리마대 요셉도 있었더라고요. Để mọi người hiểu là cái công hội Sanhedrin này không phải chỉ là người gian ác không đâu nha, có những người như Nicodem, cũng có những người như cái gì ông gì Joseph ở Arimathe. 자, 그 다음 이제 8장으로 넘어가 봅시다. Rồi bây giờ mình qua gian đoạn 8. 8장 1절부터 11절까지는 가늠하다 현장에서 잡힌 여인 얘기예요. Dạ, gian đoạn 8 từ câu 1 đến câu 11 là câu chuyện về người đàn bà tà dâm bị bắt. 이거는 이제 사본상 삽입되어 있는 내용입니다. 사본, 성경 사본, 복사. Đây là câu chuyện mà
mình chỉ xuất hiện trong những cái bản sao kinh thánh thôi, còn cái kinh người ta nói là kinh thánh bản gốc không có câu chuyện này. 네, 근데 이제 어떤 사본에는 이 내용이 없대요. Dạ, có một số những bản sao thì có câu chuyện này, có một số những bản sao thì không có câu chuyện này. 네, 그래서 초막절 내용과 직접적으로 우리가 보지는 않습니다. Cho nên chúng ta sẽ không xem câu chuyện này là một câu chuyện liên quan đến cái sự kiện lễ lều tạm nha. 그러면 이제 세 번째 초막절 설교는 뭐냐? 12절부터예요. Cho nên mình sẽ tiếp tục qua đoạn 8 từ câu 12 là bài giảng thứ 3 của Chúa Giêsu trong lễ lều tạm. 예수님이 뭐라고 말씀하시냐? 내가 빛이다. Phần này thì Chúa nói ta là sự sáng. I am the light. I am the light. I am, who I am 여러분 생각나시죠? Dạ, Chúa Giêsu từng nhớ, mình từng nhớ là Chúa Trời phán I am who I am không? Ta là đó. I am who I am. 하나님 이름이죠. Mà nhà là Đức Chúa Trời. I am who I am, I am he. 이거는 하나님의 이름입니다. Dạ, I am who I am hoặc là I am he á, là danh của Đức Chúa Trời, đó là cách mà Đức Chúa Trời mô tả về Ngài. I am who I am 있고, Hoặc là I am he. I am he. Ta là đấng ấy, ta chính là đấng ấy, ta chính là người đó. 네. 이거 하나님 이름이에요. 출애굽께서 여러분 공부하셨습니다. Dạ, đây là cái phần mà mình đã nói đến trong suốt Ai Cập ký ha, đây là cách mà Chúa mô tả về bản thân Ngài. 예수님 지금 이 얘기를 하시는 거예요. Thì Chúa Giêsu đang dùng cái cụm từ I am này để lặp lại về bản thân Ngài ha. 이거 거의 천기두설입니다. 완전 1급 비밀이에요. Dạ, Chúa nói tới đây là coi như Chúa đang nói về một cái bí mật mà mình gọi là bí mật của trời đất này, một bí mật gọi là kinh thiên là vậy. 내가 그분이야. 내가 하나님이야. Ý là Chúa đang khẳng định ta chính là đấng đó đó. 이게 진리야. Đây là chân lý đó. 이 내용이 세 번째 설교 이슈예요. Và cái nội dung này nó là cái nội dung của cái bài giảng thứ 3. 네, 자, 확인해 봅시다. Mình cùng xem nha. Cái bụng. 자, 아, 30분만 참으시고. Dạ. Ráng nhịn 30 phút. 자, 예수님도 지금 초막절에 중요한 설교하시는데, 초막. Chúng ta đang ở trong lễ lều tạm ha. Chúa Giêsu đang giảng cái bài giảng rất là quan trọng trong lễ lều tạm, nên mình đói mình ráng mình ngồi mình nghe đi. 힘을 냅시다. Cố lên. 자, 14절 보니까 예수님이 나는 어디로, 내가 어디서 와서 어디로 가는지 너네 모르잖아. Dạ, câu 14, mình cùng xem là câu 14. Ta biết mình đã đến từ đâu mà đến và đi đâu, xong các ngươi không biết. 이게 당신이 지금 그리스도라는 증거라고 하는 말씀이죠. Đây là câu mà Chúa đang tự làm chứng về bản thân của Ngài. 자, 16절 보세요. 그럼 아버지와 나는 함께 있다. Ta với cha là ở cùng nhau, cha là ở cùng với ta. 자, 이런 얘기를 하면요. 법정에서는 뭐냐? 증인을 대라. 증거 있냐? 이런 그 반응을 하게 돼 있습니다. Dạ, khi mà người ta nói là bằng chứng đâu không nói thì Chúa đang đưa ra cái bằng chứng. 그래서 예수님 17절에서 보면 그 얘기를 하세요. 너네 율법에서도 증거는 두 사람의 증거 참된 거다. Cho nên Chúa mới nói về nguyên tắc luật pháp là gì? Phải ít nhất là có 2 đến 3 người làm chứng. 그럼 내가 증인 2명 해볼게. Thì Chúa mới nói là ta có 2 người làm chứng đây. 자, 첫 번째, 내가 나를 증거해. Một là ta tự làm chứng cho ta. 두 번째, 아버지가 나를 증거해. 2 là cha làm chứng cho ta, đủ 2 người. 지금 장난하나? 그럼 니네 아버지 누군데? Dạ, thì bắt đầu mấy người các bạn nói là dạ, ông dẫn mặt với tụi tôi hả? Ý ông là sao? 야, 너네는 나를 모르기 때문에 내 아버지도 몰라. Giờ thì Chúa mới nói là gì? Tại vì các ngươi không biết ta là ai nên các ngươi cũng không biết cha ta là ai. 21절 보세요. Câu 21. 또 떠나간다 그러죠. 너희는 나를 못 찾아. Một lần nữa Chúa nhắc lại cái chuyện là Chúa sẽ đi và họ sẽ không có tìm được Ngài. 그랬더니 22절에서 못 찾는데 자살하려고 그러나? Giờ thì câu 22 cái ông đó mới nói là trời ông bộ ông đi nhảy cầu tự tử hay gì mà ông nói tụi tôi không tìm được ông. 네, 이게 좀 재밌죠? 이 사람들하고 예수가 지금 서로 엉뚱한 얘기하고 있어요. Dạ, mà thấy mắc cười mà tức là những người này với Chúa Giêsu giống như là ông nói già mà nói dịch gì đó không ai hiểu ai. Chúa Giêsu thì nói một chuyện còn mấy người thì nghe hiểu một chuyện khác. 자, 23절에서 예수님 중요한 얘기를 하십니다. Rồi câu 23 đây là câu rất là quan trọng nè. 자, 여러분이 같이 23절 읽어보세요. Chúng 시작. ta cùng nhau đọc câu 23 nè. Giăng đoạn 8 câu 23 2 3. Các ngươi bởi dưới mà có, còn ta bởi trên mà có. Các ngươi thuộc về thế gian, còn ta không thuộc về thế gian. 나는 세상
Chúa nói là Chúa không có thuộc về thế gian này. 자, 24절 읽어보세요. Rồi mình đọc câu 24 2 3. Nên ta bảo rằng vì nếu các ngươi chẳng tin ta là đấng nó thì chắc sẽ chết trong tội lỗi các ngươi. Dạ. 너네가 나를 INT라고 믿지 않으면 이 말이 나오죠. INT가 나. Dạ, ý là Chúa nói là gì? Nếu các ngươi không có tin đó, ta là INT á, ta không phải là đấng đó đó, các ngươi không tin ta là đấng đó đó thì các ngươi sẽ chết. 이게 엄청난 중요한 발언입니다. Đây là một phát ngôn vô cùng quan trọng. 그랬더니 사람들이 긴장해. 아니 도대체 당신 누구야? 정체를 밝혀. Cho nên mấy người này càng ngày càng tức. Cứ nói là rốt cuộc thì ông là ai? 근데 예수님도 만만치 않아요. 내가 처음부터 말했는데 믿지도 않으면서. Dạ, thì Chúa cũng đâu có dựa. Cái nói từ đầu tôi đã nói rồi mà ông chịu tin, chứ giờ còn hỏi hoài. 28절 보세요. Rồi mình xem câu 28. 너네가 나를 십자가에 못 박고 죽이고 나서야 INT라는 걸 믿을 거야. Là Chúa nói thẳng luôn ha. Sau khi mà các ngươi đã đóng tin ta trên thập tự giá rồi á, các ngươi mới biết ta chính là INT. 이 말을 듣고 많은 사람이 예수를 믿어요. 30절. Và khi mà nghe câu này thì câu 30 có nói ha, khi mà Chúa Giêsu nói như vậy nhiều người tin Ngài đó. 그랬더니 예수님이 31절에 뭐라 그러냐? 내 말을 믿고 내 제자가 되면 너희가 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. 유명한 말이죠. Và trong câu 31 32 là một cái câu rất là nổi tiếng ha. Nếu như các ngươi tin lời ta nói thì các ngươi là môn đồ của ta, và các ngươi sẽ nhận biết lẽ thật, và lẽ thật sẽ giải phóng các ngươi được tự do. 자, 정리해 봅시다. Rồi mình tóm tắt lại. 예수가 누구냐? 이게 주제였어요. Chủ đề bài giảng của Chúa là Giêsu là ai? 예수는 그리스도다. Đầu tiên Giêsu là Đức Christ. 네, 예수는 하나님이다. Giêsu là Đức Chúa Trời. 네, INT였으니까요. Là INT. 그래서 예수가 그리스도다, 예수가 하나님이다라는 사실을 믿는 게 진리다. Cho nên là và tin rằng Giêsu là Đức Christ, tin rằng Giêsu là Đức Chúa Trời, đó chính là chân lý. 진리가 뭐냐? Chân lý là gì? 하나님이시다. Tin rằng Giêsu là Đức Chúa Trời, đó là chân lý. 자, 이 얘기를 예수님이 31절, 32절에서 하신 거죠. Thì câu 31 절, 32절. câu 31, 32 là Chúa Giêsu nói điều đó ha. 자, 이게 예수님의 설교 세 번째 주제입니다. Đây là chủ đề thứ 3 trong bài giảng của Chúa Giêsu. 자, 다시 한번 정리해 봅시다. Rồi tóm lại một lần nữa ha. 자, 첫 번째 설교, 너희 나 왜 죽이려고 그래? 나 그리스도인데. Bài giảng thứ nhất, ta là Đức Christ, tại sao các ngươi lại muốn giết ta? Dù ta là Đức Christ. 그리스도라는 증거 보여줘? 나 아무 데서도 못 찾을 거야. Dạ, có muốn ta đưa bằng chứng không? Sẽ đến một ngày mà ta đi một cái nơi mà các ngươi sẽ không ai tìm được ta. 네, 두 번째 설교, Bài giảng thứ hai, 이사야 55장 생수 설교. bài giảng mà dựa trên cái phần kinh thánh nền tảng là Ê-sai đoạn 55. 내가 생명의 강을 흘려보낼 거야. Dạ, ta sẽ làm cái mạch nước sống cho các ngươi. 다 나에게 와서 물을 마셔라. Tất cả hãy đến cùng ta mà uống. 그 다음 세 번째 설교, 내가 곧 그분이다. Sau đó bài giảng thứ ba, chủ đề đó là I am he, ta chính là đấng ấy. 나 하나님이다. Ta là Đức Chúa Trời. 이거 믿으면 진리가 너희를 자유롭게 하는 거야. Nếu các ngươi tin điều này có nghĩa đó là chân lý, và chân lý sẽ giải phóng các ngươi tự do. 예수님이 이 세 가지 주제를 준비해 오셨다. Chúa Giêsu đã chuẩn bị 3 cái bài giảng này cho cái kỳ lễ đặc biệt, cái lễ lựa bại. 이게 예수님의 일반 대중들에게 하신 소막절 설교입니다. Và đây là bài giảng trong lễ lều tạm mà Chúa Giêsu đã giảng cho dân chúng mà bình thường nha, những người dân bình thường. 그 다음 내용은 이제 읽으면 되게 재밌어요. 우리가 종이 된 적이 없는데 우리가 언제 자유를 얻었냐 막 이런 Dạ, 얘기합니다. phần tiếp theo rất là thú vị. Mấy người đó nghe Chúa nói cái vụ mà giải phóng tự do, các bạn nói chè với tụi tôi có phải nô lệ đâu mà ông còn giải phóng tự do hay tụi tôi. 우리 조상은 아브라함이다. 우리는 종이 된 적이 없다 막 이래요. Tụi tôi là con cháu Abraham, dòng dõi con cháu cha, xin lỗi chưa bao giờ phục vụ ai đâu mà nói tự do. 그러니까 예수님이 너네는 아브라함도 안 믿고 나도 안 믿으니까 니네 부모님은 마귀다. 너네들 마귀 자식들이다 막 이래요. Còn Chúa Giêsu thì chửi lại, Chúa nói là các ngươi không tin ta, các ngươi không tin Abraham, và cha mẹ các ngươi là ma quỷ. Chúa nói là 그러니까 막 군종들이 또 예수님 아이고 귀신 들렸네. 우리 조상 다 죽었는데 아브라함이 안 죽어 막 이래요. Đó rồi
54절 예수님이 중요한 얘기도 한마디 하십니다. Thì đến đoạn 8 câu 54 Chúa Giêsu lại nói một câu quan trọng nữa. 내가 내 자신에게 영광 돌리면 아무 가치가 없지. 나를 영광스럽게 하신 분은 바로 너네가 너네 하나님이라고 부르는 내 아버지야. Mình sẽ để 54절. Và câu 54 Đức Giêsu nói là nếu ta tự tôn vinh thì sự vinh hiển ta chẳng ra gì. Ấy là cha ta làm vinh hiển ta là đấng các ngươi xưng là Đức Chúa Trời của mình. 너네는 그분을 하나님이라고 부르지. 그런데 그분이 내 아버지다. 이러는 거야. 내 a버지. Thì Chúa mới nói là gì? Các ngươi xưng các ngươi gọi ngài là Đức Chúa Trời của mình, đúng không? Nhưng mà Đức Chúa Trời của các ngươi đó chính là cha của ta đó. 이 얘기를 예수님. Chúa Giêsu nói những cái chuyện như vậy. 자, 그랬더니 막 사람들이 막 돌 던지며 부르고 막 이러면서 이제 일단 초막절 설교 3번째가 끝납니다. Dạ, như vậy là cũng có tức quá, người ta bắt đầu ném đá Chúa các thứ vân ha, thì đó là kết thúc bài giảng thứ 3. 자, 이런 상황에서 베레아를 보냈던 70인 전도단이 예수님께 돌아와서 보고를 합니다. Thì trong cái bối cảnh này, lúc này là lúc mà cái đoàn truyền giáo 70 người của Chúa đó, họ trở về và họ báo cáo với Chúa về kết quả công việc. 그 내용은 누가 보면 10장에 있어요. Cái nội dung là trong Luca đoạn 10. 그냥 이것도 그냥 설명만 해드릴게요. Phần này thì tôi giải thích thôi rồi mình cho qua. 예수님 저희가 갔더니 사람들이 막 귀신도 도망가고 병도 치유하고 막 엄청 막 잘해요 막 이렇게 얘기하죠. Rồi bây giờ báo cáo là Chúa Giêsu ơi, chúng tôi làm tốt lắm, chúng tôi đi rồi chữa lành rồi đủ quỷ rồi nhiều việc lắm. 네, 여러분 교재 이게 성경을 보면 누가복음 10장 17절에서 24절까지예요. Và trong tài liệu của mọi người là Luca đoạn 10 từ câu 17 đến câu 24. 그랬더니 예수님이 막 기뻐하시면서 잘했어 얘들아 수고했어. Thì Chúa mới nói là giỏi lắm này mà Chúa khen họ. 근데 니네가 일한 이 사역보다 너네 생명이 더 중요하다는 거야. Và sau đó Chúa nhấn mạnh là gì vậy? Thì những cái công tác các người làm rất là quan trọng, nhưng quan trọng hơn nữa là các người phải giữ cái sự sống của mình. 너희의 입이 하는 생명책에 있는 게 더 소중해. 그걸 잊지 마라. Chúa nói là đừng có quên rằng sau với những cái công tác ở trên đất này thì tên các ngươi được ghi vào sổ sự sống là quan trọng hơn. 네, 그 다음에 이제 10장 38절부터 42절까지는 마리아 마르다네 집에 신방받는 얘기예요. Sau đó đến đoạn 10 Luca một chút. 네, 누가? Luca đoạn 10 từ câu 38 đến câu 42 là cái câu chuyện mà Chúa ghé thăm nhà của Ma-thê và Ma-ri. 네, 예수님이 이 집에 잠깐 신방을 갔는데 마르다 마리아 얘기 아시죠? 마르다가 일 시컷하다 힘들어서 짜증낸 얘기. Thì mọi người biết câu chuyện này quá rõ rồi ha. Đến thăm nhà thì bà Ma-thê bà mới nấu ăn mãi Chúa, xong rồi bận rộn, có bảo quạo, có mệt, có quạo. 근데 사실 이런 얘기는요 마테마가에는 없는데 누가에 있어요. Dạ. Nhưng mà thật ra mình nghĩ câu chuyện là mình cũng hiểu được bà Ma-thê bây giờ bà không nấu ai nấu. 누가가 여자들하고 이제 리서치하면서 간증 얘기를 많이 듣고 기록하신 것 같아요. 뭐 마리아 마르다 뭐 예수님 동생 뭐 여자들하고 주로 리서치하면서 들어가고 기록한 것 같아요. Dạ, cái câu chuyện này thường thường được hay được mấy buổi nhóm phụ nữ rồi các thứ là hay lấy ra để dạy để huấn luyện phụ nữ rồi các thứ ha. 자, 그다음에 이제 누가복음 11장. Tiếp theo là Luca đoạn 11. 네, 누가복음 11장 1절에서 13절까지는 주기도문 가르쳐 주신 내용입니다. Từ câu 1 đến câu 13 là cái nội dung mà Chúa dạy cái bài cầu nguyện chung cho các môn đồ. 그러니까 지금 예수님이 예루살렘에서 초막절을 지내시면서 설교를 하고 이렇게 하시는 때 이런 일들이 일어났었다. Thì mình chỉ đơn giản là mình liệt kê một số những cái sự kiện xảy ra trong quá trình mà Chúa Giêsu lúc này đang ở đâu ạ? Ở Jerusalem. Sau khi mà Ngài giảng 3 cái bài giảng trong lễ đều tạm. 그러니까 우리는 요한복음을 8장까지 읽다가 누가복음 10장으로 가는 거예요. Thì mình đang ở Giăng đoạn 8 và mình quay về Luca đoạn 10. 그래서 누가복음 10장에 가보니까 70인 전도단이 사역 보고했지, 마리아 마르다네 신방 갔더니 두 자매가 싸움질을 하고 있지, 그 다음에 예수님의 주기도문 가르쳐줬지. 이런 일이 발생했다. Thì những cái sự kiện xảy ra nãy mình nói rồi ha, là 70 người trong đoàn chiến đạo quay về báo cáo với Chúa, xong rồi Chúa thăm gia đình của Ma-thê Ma-ri, xong hai chị em cãi lộn với nhau này nọ đó ha. Sau bắt đầu là tới cái chuyện là Chúa dạy cái bài cầu nguyện chung cho các môn đồ. 자, 그리고 이제 요한복음 9장으로 다시 가봅시다. Xong rồi bây giờ mình lại nhảy qua Giăng đoạn 9. 네, 나면서부터 소경이었던 사람을 여기서 붙여주죠. Chúa chữa lành cho người mù từ người mù bẩm sinh. 이게 초막절 명절 기간에 있었던 사건이었던 것 같아요. Có vẻ
như là cái việc mà Chúa chữa lành cho người mù này là vẫn đang trong cái thời gian của lễ lều tạm. 근데 이것도 문제가 되는 게 또 안식일인 거예요. Nhưng mà vấn đề đó là lại dính cái ngày sa-bát. 그러니까 예수님은 안식일이건 평일이건 상관하지 않고 매일매일 사람을 고쳐주신 거죠. Nhưng mà vấn đề là gì, là thật ra Chúa chẳng có quan tâm đó là ngày thường hay là ngày sa-bát đâu, chỉ là do là đúng cái ngày sa-bát mà Chúa chữa lành mà mấy ông kiếm chuyện thôi. 근데 이 선생들은 안식일에 사람 고쳤다고 예수님을 계속 괴롭히는 겁니다. Dạ, những ngày thường mà Chúa chữa lành họ không nói gì hết, nhưng mà cứ ngày sa-bát mà Chúa chữa lành là họ kiếm chuyện. 근데 예수님은 전혀 신경 안 쓰고 나는 내 길을 가련다. 나는 안식일에도 생명을 살리겠다. 이러십니다. Nhưng mà Chúa không quan tâm tới cái chuyện họ kiếm chuyện hay không. Chúa nói ta làm công tác sự sống, người ta cứ làm, còn ngày nào các người nói gì nói kệ. 자, 그 내용이 9장이고요. Đó là giai đoạn 9. 그 다음에 이제 10장으로 가봅시다. Tiếp theo mình qua giai đoạn 10. 초막절 설교의 결론입니다. Đây là kết luận của cái bài giảng lễ lều tạm của Chúa. 10장 7절 보세요. Mọi người xem đoạn 10 câu 7. 나는 양의 문이다. Ta là cửa của chiên. I am 뭐뭐뭐로 나가는 거예요. Tiếp tục vẫn là dạng I am, mà có một câu I am. 당신을 지금 하나님의 이름으로 표현하는 중입니다. Ngài đang dùng cái cách nói của Đức Chúa Trời để Ngài mô tả về Ngài. 9절 보니까 나는 문이다. Câu 9 Chúa nói ta là cái cửa. 11절 나는 선한 목자다. Câu 11 Chúa nói I am, tức là ta là người cha hiền lành. 그런데 선한 목자는 자기 생명을 바치는. Và Chúa nói là gì, người cha hiền lành là vì chiên của mình mà phó sự sống. 사실 이게 초막절에 예수님이 하시고 싶은 말씀이었어요. Thật ra đây chính là điều mà Chúa muốn nói là cái lễ lều tạm này. 나 그리스도인데 나 하나님인데 내가 무슨 일을 하냐? 너희를 위해서 내가 죽을 거다. Đó là Chúa có nói gì ạ? Ta là Đấng Christ, ta là Đức Chúa Trời, và cái việc mà ta làm cho các ngươi đó là phó sự sống về các ngươi. 사실 예수님은 초반부터 이 얘기 계속 해오셨는데 계속 못 알아듣는 거죠. Thật ra thì qua hành động của Chúa, lời nói của Chúa là Chúa đã liên tục nói cái sự việc này rồi, nhưng mà lúc này là họ nghe họ không hiểu. 그래도 못 알아듣던지 알아들으면서도 무시하든지 예수님은 할 말을 하셔야 해요. Dạ, nhưng mà đối với Chúa thì dù họ nghe không hiểu hay là họ cố tình không hiểu đi nữa thì Chúa, cái việc Chúa làm cho mình cứ làm. 자, 16절 보니까 여기서도 나는 선한 목자다. Câu 16 Chúa lại nói là ta là người cha hiền lành. 15절 뒷북 보니까 나는 양들을 위해서 내 생명을 버린다. Câu 15 phần B ta vì chiên ta phó sự sống mình. 그 다음에 16절 보니까 또 신기한 구절이 또 있어요. Câu 16 lại có một cái câu rất là hay xuất hiện. 우리 안에 있는 다른 양들도 데려와야 돼요. Ta cũng phải đem những con chiên ở khác ở ngoài này về nữa. 우리 안에 있는 다른 양이 누굴까요? Mấy con chiên khác này là mấy con chiên nào vậy, ai vậy? 우리 영혼. Chị bà nhìn. 네, 제가 또 이 구절에 또 너무 감동해가지고. Dạ, đọc câu này mà không cảm động nữa thôi, nghỉ đi. 자, 그래서 17절 18절 보니까 당신의 생명을 버린다. 누구도 이 생명을 빼앗을 사람이 없지만 내 스스로 선택한 거다. Câu 17 18 Chúa lại nói là Chúa sẽ phó mạng sống của Ngài vì chúng ta không phải là vì ai tước đoạt, nhưng mà là tự nguyện Ngài phó cho cái mạng sống. 네, 이렇게 21절까지가 초막절 설교 완전히 끝내는 내용입니다. Dạ, đến câu 21 là coi như Chúa xong cái bài giảng lời tặng của Chúa. 그러니까 요한복음에서 초막절과 관련된 내용이요. 요한복음 7장, 8장, 9장, 10장까지예요. Dạ, cho nên là mình thấy là trong văn tin lành văn á, cái phần nội dung liên quan đến lễ lều tạm là đoạn 7, đoạn 8, đoạn 9, đoạn 10. 엄청나게 설교가 긴 거예요, 지금. Bài giảng của Chúa là 4 đoạn luôn ha, Chúa giảng dài lắm nha, Chúa xu còn giảng dài nữa chứ đừng nói mình. 그리고 이제 3개월 지나가지고 22절부터는 수전절이에요. Dạ, rồi sau đó là khoảng 3 tháng trôi qua, đến đoạn 10 câu 22 là một cái lễ khác ha, lễ khánh thành đền thờ. 자, 여기 수전절에 보니까는 이때도 성전에 계실 때 사람들이 쫓아와가지고 당신도 누구야? 막 이러는 거죠. Lúc này 3 tháng sau rồi Chúa vẫn ở tại đền thờ, Chúa vẫn ở tại Jerusalem và người ta vẫn cứ đi theo Chúa, người ta hỏi ông là ai vậy? 25절부터 내가 이미 말했는데 믿지도 않으면서 어쩔 이러십니다. Lúc 25 Chúa nói đã nói bao nhiêu lần rồi, khổ lắm rồi, nói mãi không hiểu. 그리고 30절 결정적인 말을 또 하죠. 나와 아버지 하나님. Dạ, 30 câu Chúa tức là câu ta với cha là một. 더 이상 뭐라고 당신을 설명하시겠어요? Có nghĩa là Chúa gọi là giải thích hết đường rồi, nói ngắn gọn rồi vậy đi. 또
예수님의 관심사는 완전 당신이었던 거예요. Có nghĩa là Chúa hoàn toàn tập trung vào cái công việc đó là giải thích về chính Ngài, bày tỏ về chính Ngài. 우리 사람들이 돌 던지려고 그러니까 33절에서 예수님이 내가 뭘 잘못했다고 돌 던지려고 그러냐 이거죠. Câu đó là họ kêu là lòng ngôn, rồi họ làm ném đá, rồi cứ đó hỏi người ta trả lời xong rồi ném đá. 33절 보니까 당신이 하나님을 모독하잖아. 사람인 주제에 하나님이라고 주장하다니. Họ mới nói là ông là vì lỗi lộng ngôn, ông dám ông là con người mà ông tự xưng ông là Đức Chúa Trời. 알아들었어요. Có nghĩa là họ hiểu rồi. 그러면서 인정하기 싫은 거예요. Họ hiểu là Chúa đang khẳng định là Ngài là Đức Chúa Trời, là nhiều vấn đề là họ hiểu nhưng mà họ không muốn chấp nhận. 예수님을 하나님으로 인정하면 자기가 바뀌어야 돼요. Nếu như mà đã hiểu, đã biết Chúa là Đức Chúa Trời rồi thì đã phải tin Ngài. 우리 다 예수 믿으면서 인생 바뀐 사람들이잖아요. Và phải thay đổi đời sống của mình. Chúng ta chính là những nhân chứng sống cho cái việc tin Chúa Giêsu của mình, được biến đổi đời sống của mình, đúng không ạ? 밖에 나가가지고 돈 벌고 소 키우고 농사 짓고 이러면 훨씬 더 잘 살 수 있는데. Tại vì đúng không? Tại vì nếu mà mình không tin Chúa thì mình ra ngoài kia mình đi làm công ty, mình đi làm này làm kia kiếm tiền, cái mắt thì ngồi để học chứ mà không vậy. 여기 앉아서 이렇게 강의 듣고 있으시니 여러분도 인생이 바뀐 거죠. Tại vì mình tin Chúa mà mới ngồi đây mình nghe chứ không có gì ngồi đây cũng lên cũng xuống gì mà chị. Về nhà ngủ sướng mà. 근데 이 사람이 이렇게 살기 싫은 거예요. 예수 믿으면 바뀌기 싫은 거야. Nhưng mà những cái người này họ không muốn tin Chúa Giêsu và họ không muốn được thay đổi. 자, 그리고 나서 40절 보세요. 10장 40절. Cho nên mình xem tiếp là Giăng là 10 câu 40. 처음에 요한이 세례를 주던 베레아로 가서 계셨다. Ngài sang bên kia sông Giô-đanh đến cái nơi mà Giăng đã làm phép báp têm và Ngài ở đó, cái là đại sứ Bê-rê đó. 그러니까 이제 수전달까지 여기 계시다가 드디어 이제 베레아로 가서 여기서 마지막 3개월을 사역하시는 Có 거예요. nghĩa là sau cái cuộc trò chuyện trong cái lễ thánh hành đền thờ đó thì bắt đầu là Chúa về Bê-rê, Chúa ở trong 3 tháng cuối cùng. 3 tháng cuối cùng. 자, 이 곳에 가서 3개월을 사역하시고 계시는 동안에 요한복음 11장 보니까 나사로가 죽네요. Thì trong 3 tháng mà Chúa đang ở tại Bê-rê này thì có một cái sự kiện xảy ra, đó là Lazarơ chết. 지금 나사로가 있는 예루살렘 근처로 다시 가는 거는 되게 위험한 상황이에요. Đây là mọi người cũng hiểu được cái tình huống lúc này, đó là ở tại Jerusalem, nếu mà Chúa đến gần Jerusalem là nguy hiểm. 예수님 죽이려고 돌 던지려고 했던 그 상황이기 때문에. Tại vì người ta đã rất là ghét Chúa rồi, đang chờ để đánh đá Chúa. 도마가 예수님이 가자 그러니까 야 우리도 죽으러 가자 이렇게 얘기했던 거예요. Đến mức mà khi mà Chúa nói là mình về Jerusalem đi cho không có sự kiện của Lazarơ đó, ông Thomas nói gì anh em ơi, chúng ta hãy sẵn sàng chết với thầy, kiểu vậy thì ông làm như sắp chết liền vậy đó. 사실 이거 되게 중요한 문제, 죽음이잖아요. 죽음 아주 현실적인 문제예요. Tức là họ đang, Chúa Giêsu đang đối mặt với một cái tình huống rất là hiện thực luôn, rất là thực tế, đó là sự chết của Ngài. 나사로라는 사람의 죽음과 나사로의 부활, 이걸 예수님이 지금 미리 보여주신 거예요. 당신의 죽음과 부활을. Và ngay tại cái thời điểm này, Chúa Giêsu sử dụng cái việc mà Lazarơ chết và Ngài làm cho ông sống lại để báo trước về cái việc Ngài sẽ chết, Ngài sẽ ở trong mộ 3 ngày và Ngài sẽ phục sinh sống lại. 결국 죽지만 부활, 이게 정답이죠. Có nghĩa là gì ạ? Đáp án cuối cùng của Chúa để chúng ta đó là Ngài sẽ chết nhưng Ngài sẽ sống lại. 부활은 영생의 시작 지점이다. 이렇게도 말할 수 있어요. Và sự sống lại là bắt đầu của sự sống đời đời. 그래서 이 나사로의 부활은 예수님이 부활이 자연스럽게 믿어지도록 준비하는 과정이다. 이렇게 보시면 Cho 됩니다. nên mình có thể hiểu là cái sự kiện không phải tự nhiên mà Chúa đợi ông Lazarơ ông chết rồi ông ở trong mồ mấy ngày rồi Chúa mới đến Chúa kêu ông sống lại. Mà đây là một cách để Chúa nói trước về cái hành trình của Ngài. 그래서 이제 예수님이 이 사건 때문에 에브라임 산지에 숨어 계시다가 드디어 예루살렘에 입성하십니다. Cho nên đó là Chúa Giêsu Ngài chờ khoảng thời gian, sau đó bắt đầu một tuần cuối cùng ở tại Bê-rê, và còn tuần nữa là lên tự giá thì Ngài tiến vào thành Jerusalem. 그래서 이제 요한복음 11장 보면은요, 예수님 어떻게 할까 막 의논하다가 49절 막 이런 데 보면 가야바가 되게 신기한 얘기예요. Sau trong lúc mà những cái người lãnh đạo tôn giáo họ bắt đầu bàn luận với nhau về vấn đề của Chúa Giêsu đó, thì mình xem ở trong Giăng là 11 câu 49. Ông Cai-phe, thầy cả thượng
thực phẩm đương nhiên. Ông nói một câu. 그냥 막 한 사람이 죽으면 그게 민족 전체를 위해서 좋은 거 아니야? 막 이렇게 얘기하는데 이게 예언이 돼버린 거죠. Và cái câu này của ông nói là gì ạ? Các người không có biết gì hết á. Một người chết vì cả dân chúng chẳng phải tốt hơn là cả dân chúng chết hay sao? Và cái câu này của ông trở thành lời tiên tri cho sứ mạng của Chúa Giêsu. Đó là một người chết vì mọi người. 자, 그럼 예수님이 3개월 동안 이 동네에서 뭘 하셨나 이런 거는 여러분 이미 눈치채셨다시피 공간복음으로 가셔야 됩니다. 공간복음, 마태 마가다가. Và còn lại các bạn đi xong kêu ơn ảnh. 3개월 동안 이사야 베레아 사역에 무슨 일이 있었는지 알으려면 마가복음으로 가야 됩니다. Nếu mà mình muốn biết là trong cái khoảng thời gian 3 tháng ở tại BD là Chúa Giêsu làm cái gì á, thì mình phải đọc trong cái sách Phúc âm Cộng quan, tức là Matthew, Mark, Luca. 그런데 마태복음이랑 마가복음은 거의 일치하는데 누가복음은 살짝 좀 내용이 달라요. Nhưng mà Matthew với Mark á, thì khi mà viết về cái giai đoạn này thì là gần như là giống nhau, nhưng mà chỉ có Luca là hơi khác. 그래서 여러분들이 그걸 조금 생각하시면서 읽어야 된다. Cho nên là khi mình đọc mình phải suy nghĩ một tí, để ý một tí. 그래서 보통 뭐냐 이혼 어떻게 됩니까? 이런 건수 얘기가 올랐어요. 이혼. Thì lúc này là Chúa nói về những nội dung ví dụ như là ly hôn, chủ đề ly hôn. 그다음에 이제 애들이 막 몰려왔을 때 예수님이 안수해준 사건. Rồi cái sự việc mà mấy đứa thiếu nhi nó lại với Chúa và Chúa đặt tay chúc phước cho tụi nó. 그다음에 돈 많은 부자 청년이 와서 영생하려면 어떻게 합니까? 이랬더니 예수님 다 팔아라 이러고. Rồi cái cha có chuyện mà cha nó để giàu có thì đến với Chúa hỏi làm thế nào để vào sống đời đời. Chúa mới nói là về bán hết của cải đi cho ta đó. 그다음에 이제 포도원 통꾼의 비유 이런 거. Sau đó thì Chúa giờ hoặc là cái lời mà Chúa phán dạy, Chúa dùng cái hình ảnh là cái cây nho đó, gốc nho. 그래서 마태와 마가는 거의 이런 얘기들이 주로 이루고 있습니다. Thì Matthew với Mark là nói về những câu chuyện này và nó trùng khớp về nội dung. 그리고 이제 베레아에서 예루살렘 오면서 예수님이 세 번째로 순환 고지 나 예루살렘 가면 죽는다 이 얘기를 또 하시는 거예요. Và còn một tuần cuối cùng nữa thì Chúa từ Bê-rê Chúa về Jerusalem và lần thứ ba Chúa nói về cái việc là ta sẽ chết. 그런 상황에서 요한과 야고보가 엄마 시켜가지고 청탁하는 거예요. Trong cái bối cảnh đó là cái lúc mà ông Giăng với ông Gia Cơ hai ông là kêu mẹ mình tới nói chuyện với Chúa, hỏi coi là bây giờ Chúa làm vua là con ngồi đâu đó. 그거 보면서 제자들 막 화내고 막 승질내고 이런. Mấy ông môn đồ khác nghe vậy ta nói nổi cơn ta bành lên chửi thôi rồi luôn. 자 그리고 이제 여리고에 오시면서 소경 바디메오 삭개오 이런 사람 만납니다. Sau đó thì bắt đầu từ cái lúc mà đi từ Bê-rê về Jerusalem, Chúa sẽ đi ngang qua thành Jericho và tại đây Chúa gặp một số những nhân vật mà mình đều biết, đó là người mù Ba-ti-mê nè, rồi Sa-chê nè. 자 그리고 드디어 금요일에 베다니에 도착합니다. 다시. Sau đó thứ sáu của cái tuần lễ mà trước khi mà còn một tuần nữa Chúa chết đó là Chúa đến Bethany. 6월절 딱 일주일 전. Có nghĩa là còn đúng một tuần nữa là đến cái lễ vượt qua thứ tư trong chức vụ của Chúa. 그게 이제 요한복음 10이잖아요. Và đó là Giăng đoạn 12. 그래서 이제 예수님이 예루살렘에 입성하시는 내용인데 이거는 또 공간복음에서 확인하셔야 돼요. Sau đó là câu chuyện mà Chúa vào thành Jerusalem và cái này mình cũng phải xác nhận ở trong 3 sách Tin lành Cộng quan. 막 나귀 타고 막 신을 뻑짝하게 호산나 이러면서 예수님이 입성하십니다. Và Chúa cưỡi lừa Chúa vào thành mà người ta tung Hosanna cởi áo và vẩy thành cây. 그 당시에 황제들은요 나귀가 아니라 하얀 백마를 타고 꽃가루 흘리면서 입성했어요. Thời đó thì các ngành đến La Mã khi mà họ chiến thắng ở ngoài chiến trường về là họ sẽ cưỡi ngựa trắng về. 그리고 들어와서 왕관을 씁니다. Và khi mà vào trong thành là họ sẽ đội cái vương miện trên đầu. 자 생각해보세요. 그들은 엄청나게 많은 사람을 죽이고 입성하는 거였어요. Mọi người tưởng tượng nha, những cái ông hoàng đế là ông trở về với cái tư cách là một người đã từng, tức là họ phải giết rất nhiều người đúng không ạ? Chiến tranh mà giết rất nhiều người trở về. 엄청난 전리품을 가지고 자랑을 합니다. 자기가 사람 많이 죽였다고 자랑하는 입성이에요. Và mang theo rất nhiều chiến lợi phẩm và tự hào là gì ạ? Ta đã giết rất là nhiều người và trở về đây. 그런데 예수님은 나귀를 타고 입성하세요. Nhưng mà Chúa Giêsu không có cưỡi ngựa, Chúa cưỡi lừa. 말은 탱크라면 나귀는 그냥 자동차예요. Yeah.
Mình tưởng tượng là giống như là nếu mà mình tưởng tượng là con ngựa trắng, con hoàng đế La Mã là xe tăng ha, ông cưỡi xe tăng về thì Chúa Giêsu cưỡi lừa là cỡ Kia Morning thôi. 사람을 죽인 게 아니고 사람의 생명을 위해서 자기가 죽으러 가는 입성이에요. Có nghĩa là các hoàng đế họ trở về với tư cách là một người đã giết rất nhiều người, còn Chúa Giêsu Ngài vào thành với tư cách là một người sẽ chết vì nhiều người. 그러니까 여러분은 그걸 분명히 아시고 이 구절을 읽으셔야 돼요. Chúng ta phải biết cái này rồi mình đọc cái phần kinh thánh này là mới đúng được. 저는 너무 몰라가지고 아니 왜 창피하게 나귀 타고 입성해 배만 타고 입성하지 정말 예수님 정말 불편해 저 이랬거든요. Dạ ban đầu tôi cũng suy nghĩ tại sao Chúa không cưỡi ngựa, không kiếm ngựa nào con cưỡi vô sao cưỡi lừa kỳ vậy? 어쨌든 자 입성 장면 여러분들 확인합시다. Rồi chúng ta cùng xem cái phần mà Chúa vào thành. 네, 그리고 이제 무화과 나무 저주하고 성전 청결 사건 한 번 더 하십니다. Sau đó thì Chúa câu chuyện là Chúa rửa xả cái cây vả, sau đó là đến câu chuyện Chúa dọn sạch đền thờ lần thứ hai. 두 번째 성전 청결할 때는 이 나쁜 놈들이 이 하나님의 성전을 강도의 소굴로 만들었어 막 이러시면서 예레미야를 인용하세요. Trong lần thứ hai này thì Chúa cũng nói là tại sao các ngươi lại biến đền thờ của nhà của Đức Chúa Trời ra than trộm cướp. Chúa chửi họ, Chúa mắng họ, xong rồi Chúa trích giận Giê-rê-mi. 네, 그래서 예레미야 7장 1절부터 11절을 여러분이 알고 예수님의 발언을 읽으셔야 하는 겁니다. Thì đến phần này mọi người ghi chú lại ha, Giê-rê-mi đoạn 7 câu 1 đến câu 11. Mọi người đọc cái phần trong Giê-rê-mi trước để mọi người hiểu được cái câu nói của Chúa Giêsu ha. 그 다음에 이제 마태복음 21장으로 가봅시다. Sau đó mình qua Ma-thi-ơ đoạn 21. 자, 마태복음 21장 가면 화요일인 거예요, 이미. Dạ, Ma-thi-ơ đoạn 21 là lúc này là thứ ba rồi mọi người, thứ ba trong cái tuần lễ cuối cùng của Chúa Giêsu ha, thứ ba. 자, 금요일에 예루살렘 입성하고 토요일에 주무시고 금요일에 배단이 토요일에 주무시고 일요일에 입성하세요. Thứ sáu là Chúa đến Bethany, thứ bảy là Chúa nghỉ đêm ở đó, chủ nhật là Chúa vào Jerusalem. 그리고 월요일에 성전 청결하시고 Thứ hai là Chúa dọn sạch đền thờ. 그리고 화요일인 거예요. 이제. Rồi tiếp theo Ma-thi-ơ đoạn 21 này là thứ ba. 네, 자, 이 화요일에 신학자들이 예수님께 정식 도전을 합니다. 도전장을 내렸어요. Đoạn 21 này, thứ ba này là cái ngày mà Chúa với các người lãnh đạo có một cái trận chiến gọi là tranh luận ở thần học. 자, 23절 마태복음 21장 23절. Ma-thi-ơ đoạn 21 câu 23. 자, 성전에 계실 때 당신 누구요? 무슨 권한으로 이런 일을 해? 이러면서 Chúa Giêsu vào trong đền thờ và những thầy tế lễ cả và các trưởng lão mới đến và bắt lễ Chúa là thầy là ai, lấy quyền phép gì mà nói những lời này. 정말 끈질기게 이어지는 주제의 예수가 누구냐 이거죠? Tức là mệt mỏi dai dẳng luôn, có một chủ đề thôi, Giêsu là ai thôi mà nói từ đầu tới bây giờ, nói bụng muốn chết cũng còn nói cái vụ này. 이 사람들도 고민 많이 하는 거예요. 이러다가 예수 인기가 완전 절정인데 이러다가 이러면 안 된다. 예수가 성전에서 또 심지어 또 두 번째 한 번 뒤집어 엎었잖아요. 그러니까는 이거는 뭔가 결단을 내려야겠다. 이런 거 예수님께 본 거예요. Có nghĩa là họ đang đối đầu với Chúa Giêsu với tư cách là bây giờ cái người này nhá, 2 lần rồi không phải phá cái đền thờ của mình 1 lần mà 2 lần rồi cái lúc mà đi vô thành cũng làm dữ dội ha, người ta tung hô Hosanna các thứ rồi thì mấy ông này tức quá là mấy ông này bây giờ phải quyết định thôi. 그러니까 그냥 아무렇게나 누구예요 이렇게 한 게 아니다. 니들도 지금 급했다. 이걸 여러분들이 알고 보십시다. Thì ở chỗ này mọi người phải đọc với cái tâm thái, mọi người phải hiểu là mấy người này cũng không phải là hỏi là thầy là ai, không bình thường nữa đâu, họ cũng gấp gáp lắm rồi, muốn giết lắm rồi. 당신 누구요? 하고 질문했는데 세리와 요한부터 얘기해봐. 그럼 내가 대답해줄게. 예수님 이렇게 말을 Dạ, và 하다. khi mà họ hỏi thầy là ai ở đây, Chúa Giêsu mới dùng một cái câu trả lời rất là khôn ngoan, đó là hãy nói cho tôi biết suy nghĩ các ngươi về Giăng Báp-tít đó, thì ta sẽ trả lời cho các ngươi cái câu hỏi này đó. 아니 왜 예수님 갑자기 세리요한을 들이대시는 걸까요? Tại sao lúc này Chúa Giêsu lại nhắc đến Giăng Báp-tít à? 여러분 세례 요한은 구약 전체를 요약해서 신약으로 이어온 사람입니다. Tại vì Giăng Báp-tít như tôi đã nói, ông là nhà tiên tri cuối cùng của cửa, là người kết nối cửa với tân ước. 구약의 대표적인 선지자 엘리야를 그렇죠? 그대로 다시 드러낸 선지자다 이렇게 볼 수 있어요. Và ông có thể nói ông là cái nhà
tri mà gọi là cho thấy cái hình ảnh của tiên tri Eli, mà tiên tri Eli là đại diện của các nhà tiên tri của Cựu Ước. 그러면서도 예수 운동을 일으킬 준비를 했던 분입니다. Và là người đã chuẩn bị và là dọn đường cho cái phong trào hay là cho cái sự đến của Chúa Giêsu. 그러니까 세례 요한은 구약 성경의 정통성을 가진 인물인 거예요. Có nghĩa là Giăng Báp-tít là cái nhân vật mà mang cái bản sắc của những nhà tiên tri của Ước. 즉 세례 요한을 이해한다라는 건 구약 성경을 이해한다와 같은 말이에요. Cho nên khi mà Chúa nói là các ngươi có biết Giăng Báp-tít không? Biết Giăng Báp-tít có nghĩa là biết kinh thánh của Ước. 세례 요한을 알아야 예수로 이어진다는 말은 당연한 거죠. Cho nên là phải hiểu về Giăng Báp-tít một cách đúng đắn thì mới hiểu về thuyết phục của Chúa Giêsu. 예수님 그러니까 세례 요한 얘기해봐 그랬더니 몰라. Cho nên là Chúa mới hỏi là bây giờ mấy người hiểu về Giăng Báp-tít không? Nói nghe coi, họ nói gì ạ? Không biết. 애매한 거예요. 세례 요한 죽이는데 가담했잖아요. Và bây giờ họ trả lời sao cũng không được, cho nên họ nói không biết. 그랬더니 예수님이 그럼 나도 대답 안 해 이러십니다. Cho nên Chúa mới nói vậy thôi, ta cũng không nói đâu. 그러더니 비유로 말씀하시는 거예요. Sau đó Chúa dùng một cái hình ảnh ẩn dụ. 예수님 정말 말씀하시는 게 어떤 때는 막 그들의 입장에서 볼 때 너무 얄밉게 느껴지지 않아요? Dạ, mọi người có cảm thấy là trong cái bối cảnh này mà chơi dùng ẩn dụ là thấy ghét không? Chứ ý là đâu đâu thấy Chúa nói chuyện nha. Chứ mà nếu mà mình là đặt trường mà mấy người đó mình nghe mình thấy ghét nữa. 우리 쪽에서 보면 속이 시원하고 그쪽에서 보면 정말 저걸 어떡하지만 이런 그림이 그려집니다. Mình đến lập trường của Chúa, mình đứng về phía Chúa cho mình thấy đã cái tư của mình đúng không? Nhưng mà nếu mà đến cái lập trường của mấy người đó mình nổi điên với ông mình luôn á. 자, 그래서 예수님이 두 아들의 비유로 지금 설명을 하고 계세요. Thì Chúa mới dùng cái ẩn dụ về hai người con trai để giải thích chuyện này. 말 안 들었던 아들들이 창녀와 셀인데 걔네가 지금 회개하고 있지 않냐. Thì Chúa mới nói là cái người con trai những kẻ thô thế và phường tỷ điếm sẽ được vào nước Đức Chúa Trời trước các người. 세례 요한이 얘기했을 때 걔네들은 회개했다. Dạ họ nói là khi mà Giăng đến và nói thì những kẻ đó đã tin, tức là kẻ thô thế và phường tỷ điếm đã tin. 너네들 믿지도 않고 회개도 안 하고 니네는 더 나빠. Còn mấy người đâu có tin đâu, cho nên mấy người xấu xa hơn mấy kẻ thô thế nữa. 그다음 35절부터는 포도원 품꾼의 비유입니다. Sau đó đến từ câu 33, 35 trở đi Chúa lại nói về ẩn dụ về người trồng nho. 포도원 주인이 포도원 만들었고 맡겼더니 심지어 아들까지 죽여? Tức là người trồng nho đã làm cái vườn nho nhưng mà giết những người này giết cả con trai của chủ vườn. 이 비유는요 이스라엘의 역사를 아주 압축해서 비유로 만든 내용입니다. Và cái hình ảnh vườn nho này là một hình ảnh rất là quen thuộc với người Israel, bởi vì trong của các tiên tri là nói cái hình ảnh này nhiều lắm. 38절까지는 과거의 역사고요. 39절은 아직 미래예요. 아직 예수님 안 죽였습니다. 39절. Trong câu 39 thì Chúa nói là họ bèn bắt con ấy quăng ra ngoài vườn nho và giết đi. 그래서 아들을 죽이겠다 하고 이제 예언을 예수님 하신 거죠. Thì Chúa Giêsu đang nói tiên tri. 그리고는 이제 그들이 스스로 결론을 내게 만드세요. Sau đó Chúa khiến cho họ phải tự đưa ra kết luận. 자, 이 얘기를 했더니 막 이를 갈고 막 예수님 자기들한테 하는 얘기인 줄 알고 막 화를 냅니다. Sau đó họ lại tiếp tục nổi giận với Chúa bởi vì Chúa nói là Ngài là Đức Chúa Trời, vân vân. 그럴 때 예수님이 이제 한 번 더해서 혼인잔치 비유를 하고 계세요. Sau đó Chúa lại tiếp tục dùng cái ẩn dụ về tiệc cưới. 그리고 15절부터는 뭐냐? 그럼 우리가 갈게. 그러면서 이제부터는 파가 나뉘어서 예수님께 도전을 하는 거예요. Thì từ câu 15 là những người Pharisee bắt đầu tìm cách bắt lỗi Ngài. 그래서 바리새파가 그러죠. 가이사에게 세금 바쳐야 돼 말아야 돼. Thì họ mới đố Chúa bằng cách là có nên nộp thuế cho Caesar hay không. 그랬더니 가이사의 것은 가이사에게 이 유명한 말이 나오죠. Thì Chúa nói một câu rất là nổi tiếng, cái gì của Caesar thì trả cho Caesar. 그다음 23절은 뭐냐? 부활 없어 이러는 사두개파가 예수님께 도전합니다. Câu 23 đến lượt những người Sadducê đến thách thức Chúa, họ nói là không có sự sống lại. 7 형제가 있는데 다 죽었어. 누가 부인이냐? Họ mới kể câu chuyện là có 7 anh em trai cưới một người rồi bây giờ khi mà sống lại thì là người đó là vợ ai? 이 얘기는 진짜 누구 부인인지가 궁금한 게 아니에요. Và khi mà họ hỏi câu chuyện này cũng không phải thật sự là họ tò mò là cái người đó là vợ ai đâu. 야 부활이 있으면 이게 말이 되는 소리야. họ đang nói là cái sự sống lại là một cái điều rất là vô lý, không thể nào có sự sống lại được. 그랬더니 예수님이 성경도 모르는 무식한 것들. Cho nên Chúa nói họ là cái đồ không có hay biết.
vô tri. 네, 부활이라는 글자가 있어야만 부활이냐? Chứ hỏi là ủa phải có sự sống lại mới được, có sự sống lại hả? 네. 하나님이 모세 만났을 때 하신 얘기를 예수님이 건드리시는 거예요. Và Chúa lấy những cái chuyện ví dụ như về Abraham, về Môi-se, Chúa nói 나는 아브라함과 이삭과 야곱의 하나님이야, 현재야. 걔네들은 현재 부활에 있어. 이러시는 거예요. Chúa nói là ta là Đức Chúa Trời của Abraham, Isaac và Jacob, ta là Đức Chúa Trời của kẻ xấu. 네. 그런 내용을 보면 부활이 있다는 걸 모르냐? 공부 좀 해라, 공부. Và Chúa nói là trên những chuyện đó mà không biết là có sự sống lại hả? 그 다음 이제 34절 또 다른 바리새파가 등장합니다. Câu 34 là tiếp tục có một nhóm người Pharisee khác xuất hiện. 가장 큰 계명이 뭐죠? Và lần này họ hỏi Chúa là cái điều răn lớn nhất là cái gì? 하나님 사랑 이웃사랑. Yêu mến Đức Chúa Trời, yêu mến người lân cận. 자, 여기까지 하니까 더 이상 질문을 할 게 없는 거예요. Đến đây thì họ không còn hết câu hỏi, không còn câu hỏi nào nữa. 그래서 이제 예수님이 물으십니다. 너희 그리스도가 누구라고 생각해? Đến được Chúa Giêsu hỏi ngược lại họ, các ngươi nghĩ đến Christ là ai? 예수님이 그리스도가 누구냐라고 질문을 먼저 하신 거예요. Chúa hỏi trước nhặt đến Christ là ai? 그랬더니 그들이 뭐라고 대답하냐? 다윗의 후손이요. Thì họ mới trả lời là con cháu David. 그럼 시편 110편 열어봐. Cái Chúa mới nói vậy mở cái thánh ra đi, Thi Thiên 110. 거기 보면 다윗이 주님을 그리스도를 주님이라고 불렀어. Ở trong Thi Thiên 110 David gọi đến Christ là Chúa. 야, 근데 어떻게 그게 다윗의 후손이야? Vậy sao các ngươi nói là con cháu của David? Con cháu David mà sao David gọi bằng Chúa? 자기 후손이면 얘야 이래야지. 어떻게 주님이라고 불러? Nếu mà là con cháu David thì David phải gọi là thằng kia chứ sao gọi Chúa? 왕이 주님이라고 부르는 존재가 누구야? 신밖에 더 있어? Thì nó mới nói vua David mà còn phải gọi là Chúa thì có nghĩa là không còn ai khác mà phải là Đức Chúa Trời. 그럼 그리스도는 누구야? 신이지. 내가 그리스도인데. Vậy thì Đức Christ chính là Đức Chúa Trời, là thần và ta chính là Đức Christ. 나는 그리스도인데 그럼 나는 누구야? 나는 신이야. 나는 하나님이야. Ta là Đức Christ, như vậy ta chính là Đức Chúa Trời. 이게 예수님이 쓰신 가장 중요한 성경적 근거입니다. Đây là căn cứ kinh thánh quan trọng nhất của Chúa Giêsu tự đưa ra. 이 시편 110편을 제자들이 다 보고 있다가 다 써먹어요. 사도행전에서. Và sau này á, 다 써먹어, 다 사용해. sau này các môn đồ của Chúa Giêsu trong công vụ á, họ sử dụng lại y hệt cái lời định luật này của Chúa Giêsu trong công vụ. 이 신앙 논쟁은 모든 사람들이 보는 앞에서 이루어진 사실입니다. Và cái tranh luận về thần học về này là Chúa Giêsu tranh cãi trước mặt tất cả mọi người công khai. 이 논쟁을 하시고 예수님은 최후의 심판 발언을 하세요. Và sau khi mà tranh luận cái cuộc tranh luận này xong á, Chúa bắt đầu nói về sự cuối cùng. 진짜 이 바리새인들 서기관들. Chúa bắt đầu nói là khốn thay cho các ngươi là người Pharisee và thầy thông giáo. 이게 23장입니다. 마태복음. Nó là trong Matthew đoạn 23. 예수님은 이 모든 사역을 마치고 이제 심판주로서의 모습을 보여주시는 거예요. Và bây giờ sau khi chuẩn bị kết thúc cái chức vụ của mình thì Chúa Giêsu cho họ thấy được cái hình ảnh ngày cuối cùng sự phán xét. 왜 이런 심판주의 모습을 보여줄 수밖에 없는가? 예루살렘의 영성이 그 모양인 거예요. Tại vì Chúa muốn báo với họ điều này, tại vì thành Jerusalem lúc này đang trong cái tình trạng đáng báo động như vậy. 옛날에 예레미야 시대 때 유다 망할 때랑 똑같은 상황인 거예요. Có nghĩa là họ đang mô tả cho người Jerusalem, người Juda thấy được là cái hình ảnh của họ hiện tại nó tồi tệ y như cái thời của Esai với Jeremy. 그때도 망할 수밖에 없어서 예레미야가 심판을 예언했는데 지금도 똑같은 상황이 온 거죠. Chúa Giêsu đang đóng cái vai trò giống như Jeremy và họ ngày xưa họ phạm tội và phải chịu sự phán xét như thế nào thì bây giờ Chúa cũng nói là họ đang y như vậy. 그래서 예수님이 지금은 구원주이지만 마지막 심판주로서의 모습을 미리 보여주신 장면이기도 합니다. Cho nên là đây cũng là cái phân cảnh cái khung đoạn mà Chúa Giêsu cho họ thấy được cái sự phán xét cuối cùng mà họ sẽ phải chịu. 자, 그러면 그 심판의 내용은 점심 먹고 합시다. Vậy thì cái nội dung về sự phán xét thì nghỉ ăn trưa xong ta sẽ học. 수고 많으셨습니다. Cảm ơn mọi người. Vất vả rồi.